Cánh cửa biệt thự gỗ lim nặng nề khẽ mở, để lộ một tia nắng yếu ớt của buổi chiều tà, nhưng không đủ để xua đi cái lạnh lẽo đã ngự trị trong căn phòng này suốt 5 năm qua. Tôi, Ngọc Lan, không khác gì một bóng ma vất vưởng trong chính ngôi nhà của mình. Chiếc váy ngủ lụa trắng muốt, từng là biểu tượng của sự thuần khiết trong ngày cưới, giờ đây lại mang theo một nỗi ám ảnh, một sự lạnh lẽo đến thấu xương. Ngón tay tôi khẽ miết lên lớp bụi mỏng trên bệ cửa sổ, cảm nhận sự vô hình của bản thân trong căn nhà rộng lớn này. Mùi hoa nhài từ khu vườn vẫn thoang thoảng bay vào, nhưng không còn mang theo sự bình yên như thuở nhỏ. Thay vào đó, nó là mùi của sự cô độc, của những hy vọng đã mục ruỗng. Ngọc Lan, cô ra đây đi. Giọng nói trầm thấp, lạnh như băng của Lâm Gia Thành vang lên từ phía cửa. Nghe thấy cái tên đó, lồng ngực tôi như bị bóp nghẹt, một cơn đau nhói chạy dọc sống lưng. Tôi quay người lại, đối diện với người đàn ông mà tôi đã gọi là chồng suốt 5 năm qua, nhưng anh ấy chưa bao giờ nhìn tôi bằng ánh mắt của một người chồng. Khuôn mặt anh vẫn hoàn hảo đến mức lạnh lùng, đôi mắt đen sâu thẳm không chút gợn sóng, như thể tôi chỉ là một vật thể vô tri trước mặt anh. Mái tóc đen nhánh được vuốt ngược gọn gàng, bộ vest Ý đắt tiền ôm lấy thân hình cao lớn, toát lên vẻ quyền lực và xa cách. Anh luôn như vậy, hoàn hảo, nhưng chưa bao giờ chạm đến được trái tim tôi, hoặc có lẽ anh chưa bao giờ muốn chạm đến. Có chuyện gì sao, Lâm Tổng? Tôi cố gắng giữ giọng điệu bình thản nhất có thể, dù mỗi từ thốt ra đều như những mảnh thủy tinh cứa vào cổ họng. Tôi không muốn anh nhìn thấy sự yếu đuối của tôi, không muốn anh biết rằng trái tim tôi vẫn thổn thức mỗi khi anh xuất hiện, dù chỉ là để ban phát sự lạnh nhạt. Anh không nói gì, chỉ đưa một tập giấy trắng được kẹp gọn gàng bằng chiếc ghim bạc sáng bóng. Tôi nhận lấy, lòng bàn tay tôi khẽ run. Tôi biết đó là gì. Tôi biết cái ngày này rồi sẽ đến. Những dòng chữ in đậm trên trang đầu tiên đập vào mắt tôi, như một lưỡi dao sắc lạnh, cứa nát những gì còn sót lại trong tâm hồn tôi. Hợp đồng ly hôn. Ký đi. Giọng anh vẫn đều đều, không một chút cảm xúc. Cô sẽ nhận được một khoản tiền đủ để sống phần đời còn lại. Đổi lại, cô sẽ biến mất khỏi cuộc đời tôi mãi mãi. Trái tim tôi thắt lại, cảm giác như có hàng ngàn mũi kim đâm vào. Biến mất khỏi cuộc đời anh mãi mãi. 5 năm qua, tôi đã là một cái bóng, một vật trang trí vô tri trong ngôi biệt thự này, chẳng khác nào đã biến mất rồi. Nhưng nghe anh nói ra một cách trần trụi như vậy, vẫn đau đớn đến không thở nổi. Nước mắt tôi trực trào, nhưng tôi cố kìm nén. Tôi không được phép khóc. Tôi đã hứa với lòng mình sẽ không bao giờ khóc trước mặt anh nữa. Tại sao? Tôi khẽ hỏi, giọng nghẹn lại. Dù biết câu trả lời có lẽ không còn quan trọng nữa, nhưng tôi vẫn muốn nghe từ chính miệng anh. Anh khẽ nhếch mép, một nụ cười đầy khinh miệt. Cô hỏi tại sao ư? Cô nghĩ cô xứng đáng ở lại Lâm gia sao? Cô nghĩ cô xứng đáng với cái danh Lâm phu nhân sao? Khi mà cái hôn nhân này vốn dĩ là một trò lừa bịp, một cuộc trao đổi nhơ bẩn từ phía gia đình cô. Mỗi lời nói của anh như một nhát dao đâm thẳng vào tim tôi. Tôi đã nghe những lời này không biết bao nhiêu lần, nhưng chúng vẫn cứ đau đớn như lần đầu. Tôi siết chặt tập giấy trong tay, những ngón tay trắng bệch. Không phải vậy, anh không hiểu. Tôi không hiểu. Anh đột nhiên bước đến gần hơn, hơi thở lạnh lẽo của anh phả vào mặt tôi. Cô nghĩ tôi ngu ngốc đến mức không biết những gì gia đình cô đã làm sao. Cái hợp đồng hôn nhân này vốn dĩ là một vở kịch do cha cô sắp đặt để cứu vãn cái công ty mục nát của ông ta. Cô Ngọc Lan chỉ là một con tốt thí trong ván cờ bẩn thỉu đó. Và tôi ghét những kẻ giả tạo, những kẻ lợi dụng tình cảm để đạt được mục đích của mình. Không, anh sai rồi. Tôi hét lên, nước mắt không thể kìm nén được nữa, chúng nóng hổi lăn dài trên má. Cha tôi, ông ấy không phải là người như vậy. Và tôi chưa bao giờ lợi dụng anh. Tôi yêu anh, tôi thật lòng yêu anh. Lời thú nhận bật ra khỏi miệng tôi một cách bất ngờ, như một dòng suối bị vỡ đập. Lần đầu tiên sau 5 năm, tôi dám đối diện với anh và nói ra sự thật đó. Ánh mắt anh thoáng một tia kinh ngạc,
nhưng nó nhanh chóng bị che lấp bởi sự lạnh lùng thường thấy. Yêu, anh bật cười khẩy, tiếng cười nghe như tiếng kim loại va chạm vào nhau, chói tai và đầy mỉa mai. Cô nghĩ tôi sẽ tin những lời nói dối đó sao? Loại người như cô chỉ biết dùng thủ đoạn để leo lên. Ký đi Ngọc Lan, đừng để tôi phải mất kiên nhẫn. Trái tim tôi vỡ vụn thành từng mảnh. Anh không tin tôi. Anh chưa bao giờ tin tôi. 5 năm qua, tôi đã cố gắng làm mọi thứ, từ việc chăm sóc anh khi anh ốm, đến việc sắp xếp lại căn nhà theo ý anh, từ việc cố gắng học nấu những món anh thích, đến việc âm thầm chịu đựng sự ghẻ lạnh của anh. Tôi đã cố gắng chứng minh cho anh thấy tình yêu của tôi là thật, nhưng tất cả đều vô ích. Anh đã đóng chặt cánh cửa trái tim mình, và tôi không có chìa khóa để mở nó ra. Một ý nghĩ điên rồ vụt qua trong đầu tôi. Nếu anh đã không cần tôi, nếu anh đã ghét tôi đến vậy, thì có lẽ tôi nên biến mất thật. Biến mất khỏi cuộc đời anh, khỏi cái thế giới đầy đau khổ này. Được thôi, tôi buông thõng tập giấy xuống sàn, không thèm nhìn nó nữa. Nếu anh muốn tôi biến mất, tôi sẽ biến mất. Tôi quay người lại, lao ra khỏi phòng, không thèm để ý đến tiếng gọi lạnh lùng của anh phía sau. Tôi chạy thật nhanh xuống cầu thang, qua phòng khách rộng lớn, nơi tôi từng mơ về một gia đình hạnh phúc, nhưng giờ đây chỉ còn là nỗi đau. Cánh cửa chính của biệt thự mở rộng, và tôi lao ra đường, không một chút do dự. Tôi muốn thoát khỏi đây, thoát khỏi sự dày vò này. Nắng chiều đã tắt hẳn, nhường chỗ cho màn đêm buông xuống. Những ánh đèn đường bắt đầu le lói, nhưng chúng không đủ để soi sáng con đường mờ mịt phía trước. Tôi chạy trên vỉa hè, mái tóc đen dài bay trong gió, nước mắt hòa lẫn với không khí lạnh buốt. Tiếng còi xe inh ỏi từ phía sau lưng, nhưng tôi không thể dừng lại. Tôi không muốn dừng lại. Tôi chỉ muốn chạy cho đến khi tôi không còn cảm thấy gì nữa. Tiếng còi xe ngày càng lớn, chói tai và cấp bách. Một luồng ánh sáng chói lòa chiếu thẳng vào mắt tôi. Tôi quay đầu lại, và trong giây phút cuối cùng, trước khi mọi thứ chìm vào bóng tối, tôi nhìn thấy ánh đèn pha rực rỡ của một chiếc xe tải lao thẳng về phía mình. Cả người tôi đau nhức, nhưng một nỗi đau khác còn lớn hơn, nó ẩn sâu trong tâm trí, một sự trống rỗng đến đáng sợ. Tôi mở mắt, ánh sáng trắng chói lòa của đèn huỳnh quang khiến tôi phải nheo mắt lại. Mùi thuốc sát trùng nồng nặc xộc vào mũi, đánh thức mọi giác quan đang ngủ yên. Tôi đang ở đâu? Tại sao tôi lại ở đây? Một người phụ nữ mặc áo blue trắng, đeo khẩu trang, cúi xuống nhìn tôi với ánh mắt lo lắng. Cô đã tỉnh rồi sao? Tốt quá rồi. Đây là đâu? Tôi cố gắng nói, nhưng giọng tôi yếu ớt đến bất ngờ. Cổ họng khô khốc. Cô đang ở bệnh viện. Cô y tá trả lời. Cô bị tai nạn giao thông. Tai nạn giao thông. Tôi nhớ mang máng mình đã chạy trên đường, nhưng mọi thứ sau đó đều trống rỗng. Một lỗ hổng lớn trong ký ức. Anh Lâm Gia Thành đâu? Tên anh bật ra khỏi miệng tôi một cách tự nhiên, như một phản xạ. Cô y tá nhìn tôi với vẻ khó hiểu. Lâm Gia Thành. Tôi không biết người đó. Cô có nhớ tên mình không? Ngọc Lan. Tôi trả lời ngay lập tức. Tôi là Ngọc Lan. Và Lâm Gia Thành là chồng tôi. Cô y tá khẽ lắc đầu. Chồng cô là... À không, chúng tôi chưa thấy ai tên Lâm Gia Thành đến nhận là chồng cô cả. Cô có thể nhớ được gì trước khi tai nạn không? Tôi cố gắng lục lọi trong tâm trí, nhưng mọi thứ đều mờ mịt. Tôi nhớ mình là Ngọc Lan, tôi nhớ mình đã kết hôn, nhưng chi tiết về cuộc hôn nhân đó thì hoàn toàn biến mất. Giống như một cuốn sách bị xé mất vài trang quan trọng nhất. Tôi không nhớ. Tôi nói, cảm giác hoang mang bao trùm. Tôi chỉ nhớ, tôi kết hôn với Lâm Gia Thành. Nhưng tôi không nhớ gì về cuộc sống hôn nhân của mình. Bao lâu rồi? Cô đã hôn mê 3 ngày. Cô y tá nói. Và theo hồ sơ bệnh án, cô bị mất trí nhớ tạm thời. Cụ thể là mất trí nhớ đoạn hồi ức sau khi kết hôn. Cô chỉ nhớ được những gì xảy ra trước khi cô lấy chồng. Mất trí nhớ. 5 năm hôn nhân, 5 năm sống như một bóng ma, tất cả đều biến mất. Trong đầu tôi là một khoảng trống rỗng. Mọi ký ức về sự ghẻ lạnh, những lời cay nghiệt,
những giọt nước mắt, tất cả đều không còn. Tôi chỉ còn nhớ về một Ngọc Lan hồn nhiên, vẫn còn tin vào tình yêu và hạnh phúc. Bác sĩ trưởng khoa bước vào, dáng vẻ nghiêm nghị, nhưng ánh mắt lại chứa đựng sự đồng cảm. Cô Ngọc Lan, cô có cảm thấy khó chịu ở đâu không? Tôi lắc đầu. Tôi chỉ cảm thấy trống rỗng về cuộc hôn nhân của mình. Bác sĩ gật đầu. Đúng vậy, theo chẩn đoán ban đầu, cô bị chấn động tâm lý nặng dẫn đến mất trí nhớ phân ly. Điều này có nghĩa là não cô đã tự động khóa lại những ký ức đau buồn để bảo vệ cô. Chúng tôi chưa thể xác định được khi nào cô sẽ nhớ lại hoặc liệu cô có nhớ lại hoàn toàn hay không. Vậy, tôi đã kết hôn bao lâu rồi? 5 năm, bác sĩ trả lời. Cô đã kết hôn được 5 năm. 5 năm, một khoảng thời gian dài đằng đẵng, nhưng tôi lại không nhớ gì về nó. Tâm trí tôi như một tờ giấy trắng tinh, không chút tì vết về những vết thương mà 5 năm đó đã gây ra. Điều này thật kỳ lạ. Tôi tự hỏi, Lâm Gia Thành đã sống thế nào trong 5 năm đó? Anh ấy có hạnh phúc không? Anh ấy có yêu tôi không? Một cảm giác khó tả dâng lên trong lòng, vừa tò mò, vừa xen lẫn một chút sợ hãi. Bỗng, cánh cửa phòng bệnh bật mở. Một dáng người cao lớn vội vã bước vào. Tôi ngước nhìn, và trái tim tôi bỗng nhiên đập mạnh một cách khó hiểu. Đó là anh Lâm Gia Thành. Khuôn mặt anh hốc hác, đôi mắt thâm quầng, dường như anh đã không ngủ trong nhiều ngày. Mái tóc anh hơi rối, bộ vest phẳng phiu thường ngày, giờ lại có vài nếp nhăn. Anh trông tiều tụy, và một cảm giác đau lòng lạ lẫm dấy lên trong tôi. Tại sao anh lại trông như vậy? Anh vẫn luôn hoàn hảo trong mọi tình huống. Ngọc Lan, anh vội vã bước đến bên giường, ánh mắt anh đầy vẻ hoảng loạn, lo lắng. Anh nắm lấy tay tôi, bàn tay anh lạnh ngắt và run rẩy. Em tỉnh rồi sao? Em có sao không? Tôi nhìn anh, cố gắng tìm kiếm những mảnh ký ức về người đàn ông này trong tâm trí mình, nhưng không có gì cả. Tôi chỉ nhớ về một Lâm Gia Thành xa cách, lạnh lùng trong những buổi gặp mặt gia đình trước đây. Đây là người chồng đã ghẻ lạnh tôi suốt 5 năm sao? Trông anh ấy không giống chút nào. Ánh mắt anh lúc này đầy vẻ quan tâm, khác hẳn với hình ảnh lạnh lùng tôi vẫn mường tượng. Anh là Lâm Gia Thành. Tôi hỏi, giọng còn chút ngần ngại. Anh khựng lại, ánh mắt thoáng nét đau đớn. Em không nhớ anh sao? Bác sĩ lên tiếng giải thích. Thưa Lâm Tổng, cô Ngọc Lan đã bị mất trí nhớ tạm thời. Cô ấy chỉ nhớ những gì xảy ra trước khi kết hôn. Cô ấy không có ký ức gì về cuộc sống hôn nhân của hai người. Khuôn mặt Lâm Gia Thành trắng bệch đi trông thấy. Anh buông tay tôi ra, lùi lại một bước, như thể tôi là một vật thể cháy bỏng. Đôi mắt anh ánh lên một tia phức tạp, vừa đau khổ, vừa xen lẫn sự khó tin. Cô ấy chỉ nhớ trước khi kết hôn sao? Giọng anh run rẩy. Bác sĩ gật đầu. Đúng vậy. Và có một điều nữa, chúng tôi phát hiện ra rằng cô Ngọc Lan từng hiến thận cho mẹ của ngài cách đây 6 năm. Lời nói của bác sĩ như một tiếng sét đánh ngang tai Lâm Gia Thành. Tôi thấy rõ sự kinh ngạc, sự bàng hoàng hiện rõ trên khuôn mặt anh. Đôi mắt anh mở to, nhìn chằm chằm vào tôi, như thể tôi là một người hoàn toàn xa lạ. Hiến thận, cho mẹ anh, tôi không nhớ gì cả. Ký ức của tôi về 6 năm trước chỉ là một cô gái trẻ đầy nhiệt huyết, một sinh viên y khoa mơ ước được cứu người. Nhưng hiến thận, tôi không có chút ấn tượng nào về việc đó. Lâm Gia Thành vẫn đứng bất động, ánh mắt anh dán chặt vào tôi, như muốn xuyên thấu tâm can tôi. Một nỗi ân hận tột cùng hiện rõ trong đôi mắt anh. Anh đột nhiên quỳ sụp xuống bên giường bệnh của tôi, hai tay anh nắm chặt lấy ga giường, như thể đang cố gắng bám víu vào một thứ gì đó. Ngọc Lan, em thật sự không nhớ gì sao? Giọng anh khàn đặc, đầy đau đớn. Anh xin lỗi. Anh thật sự xin lỗi. Anh là một thằng khốn nạn. Anh đã hiểu lầm em. Anh đã đối xử tệ bạc với em. Anh xin lỗi. Anh quỳ đó, đầu cúi gằm, bờ vai run rẩy. Đây là lần đầu tiên tôi thấy Lâm Gia Thành yếu đuối đến vậy. Đây là người đàn ông quyền lực, lạnh lùng mà tôi từng biết sao.
Hình ảnh anh quỳ gối trước mặt tôi, cầu xin sự tha thứ, hoàn toàn khác với những gì tôi đã tưởng tượng về cuộc hôn nhân 5 năm đầy cay đắng. Anh đang nói gì vậy? Tôi hỏi, cảm thấy bối rối vô cùng. Những mảnh ghép ký ức vụn vặt về sự ghẻ lạnh của anh bỗng chốc ùa về, nhưng chúng lại mâu thuẫn với hình ảnh anh đang quỳ gối trước mặt tôi. Lâm Gia Thành ngước nhìn tôi, đôi mắt anh đỏ hoe, chứa đầy nước mắt. Anh đã nghĩ em là một kẻ lừa đảo. Anh đã nghĩ em kết hôn với anh vì tiền bạc, vì địa vị. Anh đã ghét em, ghét cái sự xuất hiện của em trong cuộc đời anh. Nhưng anh sai rồi. Anh đã sai hoàn toàn. Em là ân nhân của mẹ anh. Em đã cứu bà ấy. Mà anh lại đối xử với em như một kẻ thù. Những lời thú nhận của anh như một cú sốc lớn đối với tôi. Mọi thứ trở nên rối bời. Một mặt, tôi không nhớ gì về việc hiến thận cho mẹ anh. Một mặt, lời thú nhận của anh về việc ghét bỏ tôi lại trùng khớp với những mảnh ghép ký ức vụn vặt tôi thoáng thấy. Rốt cuộc, chuyện gì đã xảy ra trong 5 năm qua? Tại sao anh lại nghĩ tôi là kẻ lừa đảo? Tại sao anh lại ghét tôi đến vậy? Tôi nhìn anh, người đàn ông đang quỳ gối trước mặt tôi, với một trái tim tan nát và đầy sự bối rối. Anh có vẻ đau khổ, và điều đó khiến tôi cũng cảm thấy đau lòng. Nhưng sự thật là, tôi không nhớ anh, không nhớ tình yêu tôi dành cho anh, cũng không nhớ sự ghẻ lạnh của anh. Mọi thứ đều là một khoảng trống, một bức màn bí ẩn đang che giấu một câu chuyện dài. Anh đứng dậy đi. Tôi khẽ nói, giọng vẫn yếu ớt. Tôi không biết phải làm gì với tình huống này. Tôi không nhớ gì cả. Anh nói anh ghét tôi, nhưng bây giờ anh lại xin lỗi. Tôi không hiểu. Anh từ từ đứng dậy, đôi mắt anh vẫn đỏ hoe. Anh nhìn tôi, ánh mắt như muốn nuốt chửng tôi, như muốn nói lên hàng ngàn lời xin lỗi mà anh không thể thốt ra hết. Anh sẽ giải thích cho em sau. Anh nói, giọng khàn đặc. Bây giờ, em cứ nghỉ ngơi đi. Anh sẽ ở đây, cạnh em. Anh sẽ chăm sóc em. Anh kéo một chiếc ghế lại gần giường, ngồi xuống đó, đôi mắt anh không rời khỏi tôi một giây nào. Tôi nhìn anh, cảm giác bất an dâng lên trong lòng. Người đàn ông này, chồng tôi, anh ấy đã đối xử tệ bạc với tôi trong 5 năm qua. Nhưng bây giờ anh lại ở đây, tỏ ra quan tâm, hối lỗi. Sự thay đổi đột ngột này khiến tôi cảm thấy không quen, thậm chí còn có chút sợ hãi. Mọi thứ thật hỗn loạn, tai nạn, mất trí nhớ và lời thú nhận đầy đau khổ của Lâm Gia Thành. Có lẽ tôi không chỉ bị mất đi ký ức về cuộc hôn nhân, mà còn mất đi một phần quan trọng của bản thân mình. Một phần đã yêu anh, một phần đã đau khổ vì anh. Và bây giờ, khi tôi không còn nhớ gì về những nỗi đau đó, liệu tôi có thể bắt đầu lại, hay tôi sẽ lại mắc kẹt trong những vòng lặp của quá khứ mà tôi không hề hay biết? Câu hỏi đó lởn vởn trong tâm trí tôi, khiến tôi không thể chợp mắt. Mọi thứ chỉ mới bắt đầu. Và tôi biết hành trình tìm lại ký ức và đối mặt với sự thật sẽ không hề dễ dàng. Mùi thuốc sát trùng vẫn quẩn quanh, nhưng giờ đây nó không còn quá nồng nặc nữa. Ánh nắng ban mai len lỏi qua ô cửa sổ, vẽ nên những vệt sáng trên nền sàn nhà trắng toát. Tôi đã tỉnh táo hơn, nhưng tâm trí vẫn quay cuồng với những thông tin dồn dập từ ngày hôm qua. Lâm Gia Thành, người chồng ghẻ lạnh 5 năm của tôi, lại quỳ gối xin lỗi vì đã hiểu lầm tôi. Và điều gây sốc hơn cả, tôi đã hiến thận để cứu mẹ anh ấy. Toàn bộ câu chuyện này cứ như một cuốn tiểu thuyết hư cấu, nhưng tôi lại là nhân vật chính trong đó. Tôi nhìn Lâm Gia Thành đang gục đầu trên thành giường, dường như anh ấy đã ngủ thiếp đi. Bộ vest phẳng phiu hôm qua giờ nhăn nhúm, mái tóc rối bời và quầng thâm dưới mắt, anh ấy càng lộ rõ hơn trong ánh sáng ban ngày. Anh ấy trông thật mệt mỏi, và điều đó khiến tôi cảm thấy một nỗi xót xa khó tả. Dù tôi không nhớ gì về anh ấy với tư cách là chồng mình, nhưng hình ảnh một người đàn ông quyền lực lại tiều tụy vì tôi, vì những hiểu lầm trong quá khứ, vẫn khơi gợi trong tôi một sự đồng cảm. Tôi khẽ cựa quậy, cơn đau nhức từ vết thương do tai nạn vẫn âm ỉ, nhưng giờ đây nó không còn là ưu tiên hàng đầu của tôi. Tiếng động nhỏ khiến Lâm Gia Thành tỉnh giấc. Anh ấy ngẩng đầu lên,
đôi mắt mệt mỏi nhưng ngay lập tức bừng sáng khi thấy tôi đã tỉnh. Em tỉnh rồi sao? Giọng anh ấy khàn đặc, đầy lo lắng. Anh ấy vội vã đưa tay chạm vào trán tôi, kiểm tra nhiệt độ. Động tác đó thật tự nhiên, như thể anh ấy đã làm điều này hàng ngàn lần. Có đau ở đâu không? Có muốn uống nước không? Tôi lắc đầu, cổ họng vẫn khô khốc. Anh, đã ở đây suốt đêm sao? Anh ấy gật đầu, một nụ cười nhạt hiện lên trên khuôn mặt tiều tụy. Đúng vậy, anh không dám chợp mắt, sợ em sẽ gặp chuyện gì đó. Tôi nhìn anh ấy, cố gắng tìm kiếm những ký ức, những cảm xúc mà một người vợ nên có với chồng mình. Nhưng tất cả đều là một khoảng trống. Tôi chỉ nhớ về một Lâm Gia Thành xa cách, một tổng tài lạnh lùng mà tôi từng ngưỡng mộ từ xa. Anh, sao anh lại quan tâm tôi đến vậy? Tôi không kìm được mà hỏi. Bác sĩ nói, tôi chỉ nhớ những gì trước khi kết hôn. Anh đã ghét tôi đến vậy mà. Khuôn mặt anh ấy thoáng nét đau khổ. Anh ấy khẽ nắm lấy tay tôi, bàn tay anh ấy to lớn và ấm áp. Anh biết em không nhớ gì cả. Nhưng những gì anh nói hôm qua là thật. Anh đã sai rồi Ngọc Lan. Anh đã hối hận vô cùng. Anh không thể tha thứ cho chính mình vì đã đối xử tệ bạc với em suốt những năm qua. Tại sao anh lại ghét tôi? Tôi vẫn tiếp tục hỏi, sự tò mò trong tôi lớn hơn nỗi sợ hãi. Tôi muốn biết sự thật. Tôi muốn biết điều gì đã khiến một người đàn ông có vẻ ngoài hoàn hảo như anh ấy lại mang trong lòng sự căm ghét sâu sắc đến vậy. Anh ấy thở dài, một tiếng thở dài nặng nề mang theo biết bao nỗi dằn vặt. Anh ghét em vì anh nghĩ em là kẻ lừa đảo. Anh nghĩ em đã lợi dụng mẹ anh, lợi dụng cái chết của bà ấy để trèo cao. Khi mẹ anh mất cách đây 6 năm, bà ấy đã để lại một di chúc rất kỳ lạ. Trong đó bà ấy nhắc đến một cô gái đã hiến thận cứu bà ấy. Bà ấy nói muốn anh phải cưới cô gái đó để trả ơn. Anh đã nghĩ em là người đã dàn dựng tất cả. Anh đã nghĩ em cố tình tiếp cận mẹ anh để đạt được mục đích, để trở thành Lâm phu nhân. Tôi ngẩn người, di chúc, hiến thận. Anh nghĩ tôi cố tình dàn dựng. Anh ấy gật đầu, ánh mắt đầy sự hối lỗi. Anh đã mù quáng bởi sự tức giận và đau khổ. Anh đã không điều tra kỹ. Khi em xuất hiện với cái hợp đồng hôn nhân do cha em đưa ra, anh càng tin chắc vào điều đó. Anh đã nghĩ em là một kẻ giả tạo, dùng mọi thủ đoạn để đạt được cái mình muốn. Một cơn nhói buốt đột ngột chạy qua thái dương tôi. Những mảnh ghép ký ức vụn vặt bỗng ùa về, khuôn mặt cha tôi tiều tụy, ánh mắt cầu xin, và một câu nói mơ hồ. Con gái, vì gia đình chúng ta, con hãy chịu đựng, nhưng rồi chúng lại nhanh chóng tan biến, như những làn khói. Cha tôi, ông ấy đã làm gì? Tôi hỏi, giọng run rẩy. Lâm Gia Thành nhìn tôi với ánh mắt phức tạp. Cha em, ông ấy đã vướng vào một vụ làm ăn lớn với Lâm gia. Khi công ty của ông ấy đứng trên bờ vực phá sản, ông ấy đã đến tìm Lâm gia để xin giúp đỡ. Và cái điều kiện mà ông ấy đưa ra để đổi lấy sự giúp đỡ là cuộc hôn nhân của hai chúng ta. Trái tim tôi trùng xuống. Vậy ra, cuộc hôn nhân này đúng là một cuộc trao đổi. Tôi là một con tốt thí. Nhưng còn việc hiến thận thì sao? Tại sao tôi lại không nhớ gì về việc đó? Nhưng còn chuyện hiến thận, tại sao tôi lại không nhớ gì về việc đó? Tôi hỏi, giọng đầy hoang mang. Tôi không thể nào hiến thận mà lại không có bất kỳ ký ức nào về nó được. Lâm Gia Thành trầm ngâm một lúc, rồi anh ấy nói, giọng đầy sự chua xót. Anh cũng không hiểu. Nhưng các bác sĩ đã xác nhận rằng thận của em chính là thận đã được hiến cho mẹ anh. Anh đã nhờ họ kiểm tra lại hồ sơ bệnh án của mẹ anh và tất cả thông tin đều trùng khớp. Em là người hiến thận nặc danh cách đây 6 năm. Và lúc đó, anh đã nhầm lẫn người hiến thận là Trương Ý Nhi, bạn thân của em. Trương Ý Nhi, cái tên đó khiến tôi giật mình. Trương Ý Nhi là bạn thân của tôi từ thời đại học. Chúng tôi đã cùng nhau trải qua biết bao nhiêu kỷ niệm đẹp. Nhưng tại sao anh ấy lại nhầm lẫn cô ấy là người hiến thận? Đúng vậy, Lâm Gia Thành gật đầu. Sau khi mẹ anh qua đời, Trương Ý Nhi đã xuất hiện và tự nhận mình là người đã hiến thận cứu mẹ anh.
Cô ấy đã kể rất chi tiết về quá trình hiến thận, về những đau đớn mà cô ấy phải chịu đựng. Anh đã tin cô ấy. Anh đã nghĩ cô ấy là ân nhân của Lâm gia. Mọi thứ dần trở nên rõ ràng hơn, dù vẫn còn nhiều khúc mắc. Tôi bắt đầu hiểu tại sao anh ấy lại ghét tôi đến vậy. Anh ấy nghĩ tôi là kẻ giả mạo, một kẻ lừa đảo đã cướp công của ân nhân. Nhưng Trương Ý Nhi, tại sao cô ấy lại làm vậy? Cô ấy là bạn thân của tôi mà. Vậy tại sao bây giờ anh lại biết sự thật? Tôi hỏi, giọng vẫn còn chút ngờ vực. Khi em bị tai nạn, anh đã đến bệnh viện và yêu cầu kiểm tra toàn bộ hồ sơ y tế của em. Anh muốn biết em đã bị thương nặng đến mức nào. Và khi các bác sĩ thông báo em bị mất trí nhớ, họ cũng nhắc đến một chi tiết đặc biệt trong hồ sơ bệnh án của em đã từng phẫu thuật hiến thận. Anh đã yêu cầu họ kiểm tra lại toàn bộ hồ sơ của bệnh viện về các ca hiến thận trong 6 năm qua, đặc biệt là những ca hiến thận cho Lâm phu nhân. Và kết quả đã khiến anh sốc. Người hiến thận thật sự là em. Anh ấy ngừng lại, khuôn mặt đầy sự hối lỗi và đau đớn. Anh đã nghĩ, nếu em đã làm giả giấy tờ hiến thận, thì chắc chắn phải có một kẽ hở nào đó. Nhưng không có. Hồ sơ gốc của bệnh viện đều chứng minh em là người hiến thận. Còn Trương Ý Nhi, cô ấy không có bất kỳ hồ sơ hiến thận nào. Cô ấy đã lừa dối anh. Trái tim tôi thắt lại. Bạn thân của tôi, người mà tôi luôn tin tưởng, lại có thể làm một việc như vậy. Nỗi thất vọng xen lẫn sự bàng hoàng khiến tôi không nói nên lời. Anh xin lỗi. Lâm Gia Thành lại lên tiếng, giọng anh ấy đầy sự hối hận. Anh đã mù quáng. Anh đã bị cô ta lừa gạt. Anh đã trút mọi sự tức giận, mọi sự đau khổ của mình lên đầu em. Anh đã đối xử với em như một con chó hoang. Anh đã để em sống trong địa ngục suốt 5 năm qua. 5 năm địa ngục. Cái cụm từ đó khiến tôi rùng mình. Dù không nhớ gì, nhưng những lời nói của anh ấy, ánh mắt đầy dằn vặt của anh ấy, đủ để tôi hình dung được cuộc sống của tôi trong 5 năm đó tồi tệ đến mức nào. Tại sao anh không điều tra kỹ hơn? Tôi hỏi, dù biết câu hỏi đó có lẽ đã quá muộn. Anh ấy nhắm mắt lại, một giọt nước mắt lăn dài trên má. Anh đã bị che mắt bởi sự thù hận. Anh đã nghĩ em là nguyên nhân của mọi đau khổ. Anh đã nghĩ em là kẻ đã gây ra cái chết của mẹ anh, bằng cách nào đó. Anh đã không muốn nhìn thấy sự thật. Một cảm giác chua chát dâng lên trong lòng tôi. Tôi đã sống trong sự ghẻ lạnh của người mình yêu vì một sự hiểu lầm lớn đến vậy. Cuộc đời tôi đã bị hủy hoại bởi sự mù quáng và thù hận của anh ấy. Vậy bây giờ anh muốn gì? Tôi hỏi, giọng đầy mệt mỏi. Anh muốn tôi tha thứ cho anh sao? Anh ấy đột nhiên quỳ xuống một lần nữa, đôi mắt anh ấy nhìn thẳng vào tôi, đầy sự chân thành và đau khổ. Không, anh không dám cầu xin sự tha thứ của em, Ngọc Lan. Anh biết tội lỗi của anh quá lớn. Anh chỉ muốn được chuộc lỗi. Hãy cho anh cơ hội, dù chỉ là một cơ hội nhỏ nhoi thôi, để anh được bù đắp cho những gì anh đã gây ra cho em. Hãy cho anh được ở bên em, được chăm sóc em. Anh nguyện làm mọi thứ để em được hạnh phúc. Anh nguyện làm nô bộc của em, suốt phần đời còn lại. Nô bộc, một từ nghe thật xa lạ, nhưng lại chứa đựng một sức nặng kinh khủng. Một tổng tài danh giá, quyền lực lại nguyện làm nô bộc của tôi. Điều này thật khó tin. Tôi nhìn anh ấy, cố gắng tìm kiếm bất kỳ sự giả dối nào trong ánh mắt anh ấy, nhưng không có. Chỉ có sự chân thành, sự hối lỗi và một nỗi đau âm ỉ. Tôi không nhớ anh. Tôi nhắc lại, giọng tôi run rẩy. Tôi không nhớ gì về anh cả. Tôi không có bất kỳ cảm xúc nào với anh. Anh biết, anh ấy khẽ nói, giọng anh ấy đầy vẻ đau khổ. Và anh chấp nhận điều đó. Anh sẽ từ từ giúp em nhớ lại, hoặc nếu em không bao giờ nhớ lại được, anh cũng sẽ chấp nhận. Anh chỉ cần được ở bên em, được chăm sóc em. Anh sẽ chứng minh cho em thấy, tình yêu của anh là thật, và sự hối lỗi của anh cũng là thật. Tôi nhìn anh ấy, một cảm giác rối bời xen lẫn trong lòng. Một phần trong tôi muốn đẩy anh ấy ra xa, muốn chạy trốn khỏi tất cả những đau khổ này.
Nhưng một phần khác lại cảm thấy tò mò, muốn biết câu chuyện đằng sau những lời nói của anh ấy. Tôi muốn biết liệu anh ấy có thực sự thay đổi, hay đây chỉ là một màn kịch mới. Anh đứng dậy đi. Tôi nói, giọng tôi vẫn còn yếu ớt. Hãy cho tôi thời gian. Tôi cần thời gian để suy nghĩ. Anh ấy từ từ đứng dậy, ánh mắt anh ấy vẫn không rời khỏi tôi. Được, anh sẽ đợi. Anh sẽ đợi đến khi em sẵn sàng. Từ ngày hôm đó, Lâm Gia Thành không rời khỏi bệnh viện nửa bước. Anh ấy túc trực bên giường tôi, tự tay chăm sóc tôi từng chút một. Anh ấy không còn là tổng tài lạnh lùng mà tôi từng biết. Anh ấy giống như một người quản gia tận tụy, một người hầu cận trung thành. Anh ấy tự tay bón cho tôi từng thìa cháo, lau mặt cho tôi bằng khăn ấm, thậm chí còn kể chuyện cho tôi nghe để giúp tôi ngủ. Ban đầu, tôi cảm thấy rất khó xử. Một Lâm Gia Thành như vậy, tôi chưa bao giờ nghĩ tới. Tôi cố gắng tránh ánh mắt anh ấy, cố gắng giữ khoảng cách. Nhưng anh ấy kiên nhẫn đến lạ. Anh ấy không ép buộc tôi, không đòi hỏi bất cứ điều gì. Anh ấy chỉ đơn giản là ở đó, lặng lẽ chăm sóc tôi, với một ánh mắt đầy sự hối lỗi và yêu thương mà tôi không thể hiểu nổi. Một lần, khi tôi đang ngủ, tôi bỗng tỉnh giấc và thấy anh ấy đang quỳ gối bên giường, nắm chặt tay tôi. Anh ấy không nói gì, chỉ cúi đầu, bờ vai anh ấy khẽ run. Tôi nghe thấy tiếng anh ấy thì thầm, nhưng không rõ đó là lời gì. Rồi anh ấy đưa tay lên lau vội giọt nước mắt trên má và khẽ hôn lên mu bàn tay tôi. Hành động đó khiến trái tim tôi bất giác nhói lên. Tôi không biết đó là cảm xúc gì. Là sự đau lòng, sự xót xa, hay là một chút gì đó của tình yêu đã mất. Tôi không biết. Nhưng hình ảnh tổng tài Lâm Gia Thành quỳ gối, khóc thầm bên giường, tôi đã khắc sâu vào tâm trí tôi. Có lẽ anh ấy thực sự hối hận. Có lẽ anh ấy thực sự muốn bù đắp. Một câu hỏi lớn vẫn còn lởn vởn trong đầu tôi. Nếu anh ấy đã ghét tôi đến vậy, tại sao anh ấy lại không ly hôn ngay từ đầu? Tại sao anh ấy lại để tôi sống trong ngôi biệt thự đó suốt 5 năm? Hay là có một bí mật nào đó còn sâu xa hơn mà tôi chưa hề hay biết? Tôi nhìn Lâm Gia Thành, người đang ngủ gật trên ghế, đầu gục xuống. Khuôn mặt anh ấy vẫn tiều tụy, nhưng dường như đã bớt đi phần nào sự căng thẳng. Có lẽ, việc thú nhận sự thật đã giúp anh ấy nhẹ nhõm hơn phần nào. Tôi khẽ đưa tay chạm vào mái tóc anh ấy, cảm nhận sự mềm mại và ấm áp. Một cảm giác lạ lẫm dâng lên trong tôi, vừa là sự thương hại, vừa là sự tò mò. Liệu tôi có nên tin anh ấy? Liệu tôi có nên cho anh ấy một cơ hội? Tôi không biết, mọi thứ vẫn còn quá mơ hồ. Nhưng có một điều tôi chắc chắn, cuộc sống của tôi sẽ không bao giờ giống như trước đây nữa. Cuộc tỉnh dậy này không chỉ là sự khởi đầu của một cuộc sống mới, mà còn là sự khởi đầu của một hành trình tìm kiếm sự thật, tìm kiếm bản thân, và có lẽ tìm kiếm tình yêu. Và tôi biết Lâm Gia Thành, người đàn ông này, sẽ là một phần không thể thiếu trong hành trình đó. Dù anh ấy có phải là người đã khiến tôi đau khổ trong quá khứ, hay là người sẽ mang lại hạnh phúc cho tôi trong tương lai, thì tôi cũng cần phải đối mặt với anh ấy, và đối mặt với sự thật. Mấy ngày trôi qua ở bệnh viện thật sự rất khó khăn. Dù Lâm Gia Thành đã túc trực bên tôi không rời, chăm sóc tôi từng ly từng tí, nhưng cảm giác trống rỗng trong ký ức về anh ấy vẫn khiến tôi cảm thấy lạc lõng và có chút khó chịu. Anh ấy đối xử với tôi như một báu vật quý giá, ánh mắt luôn tràn ngập sự hối lỗi và trìu mến. Đôi khi, tôi bắt gặp ánh nhìn của anh ấy dán chặt vào tôi, đầy những cảm xúc mà tôi không thể gọi tên, và điều đó khiến tôi vừa bối rối, vừa cảm thấy một chút gì đó rung động. Thật kỳ lạ, một người mà tôi không hề có ký ức gì về cuộc hôn nhân lại có thể khiến tôi có những cảm xúc lẫn lộn như vậy. Ngày hôm nay, bác sĩ thông báo tôi có thể xuất viện. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Dù sao đi nữa, bệnh viện vẫn là một nơi lạnh lẽo và buồn tẻ. Tôi muốn được về nhà, về một nơi quen thuộc hơn, dù tôi không biết liệu nhà của tôi bây giờ có còn là nơi tôi từng nghĩ đến hay không. Em muốn về nhà mình hay về biệt thự của Lâm gia? Lâm Gia Thành hỏi, giọng anh ấy đầy vẻ thăm dò,
như sợ tôi sẽ từ chối. Tôi im lặng một lúc. Nhà mình của tôi là ngôi nhà nhỏ ấm cúng với cha mẹ trước khi tôi kết hôn. Còn biệt thự của Lâm gia, tôi không hề có một chút ký ức nào về nó, ngoài những gì anh ấy đã kể. Một nơi mà tôi đã sống như một bóng ma suốt 5 năm. Tôi muốn về nhà tôi, nơi tôi đã lớn lên. Tôi cuối cùng cũng lên tiếng, giọng nhỏ nhẹ. Tôi muốn tìm lại những mảnh ghép ký ức còn sót lại của mình, những ký ức về một Ngọc Lan chưa từng trải qua 5 năm hôn nhân đầy đau khổ. Lâm Gia Thành khẽ gật đầu, dù tôi thấy rõ sự thất vọng thoáng qua trong mắt anh ấy. Được rồi, em muốn về đâu, anh sẽ đưa em về đó. Tôi cảm thấy nhẹ nhõm hơn. Ít nhất, anh ấy cũng tôn trọng mong muốn của tôi. Khi chúng tôi đến ngôi nhà cũ của tôi, trái tim tôi như thắt lại. Cánh cổng sắt hoen rỉ, khu vườn nhỏ trước nhà đầy cỏ dại, và ngôi nhà thì trông thật cũ kỹ, không được chăm sóc. Không còn cái vẻ ấm cúng, tươi sáng như trong ký ức của tôi nữa. Cha mẹ tôi đâu? Tôi hỏi giọng run run. Tôi có một dự cảm không lành. Lâm Gia Thành khẽ thở dài, anh ấy đưa tay nắm lấy vai tôi, một sự vỗ về nhẹ nhàng. Cha mẹ em, họ đã chuyển đi rồi. Sau khi em kết hôn, công ty của cha em gặp khó khăn lớn. Lâm gia có giúp đỡ, nhưng ông ấy đã quyết định bán căn nhà này và chuyển đến một nơi khác sống ẩn dật hơn. Nước mắt tôi trực trào. Ngôi nhà thân yêu của tôi, nơi tôi đã có biết bao kỷ niệm đẹp, giờ đây lại hoang tàn như vậy. Và cha mẹ tôi, họ đã phải chịu đựng những gì sau cuộc hôn nhân của tôi. Tôi cảm thấy một nỗi đau nhói trong tim, không phải vì tôi đã mất đi ký ức, mà vì những người thân yêu của tôi đã phải chịu đựng đau khổ. Tôi muốn tìm cha mẹ tôi. Tôi nói, giọng nghẹn lại. Anh sẽ giúp em. Lâm Gia Thành kiên quyết nói. Anh sẽ tìm được họ. Anh hứa. Chúng tôi bước vào nhà. Không gian bên trong cũng không khá hơn là bao. Đồ đạc phủ đầy bụi, không khí ẩm mốc và lạnh lẽo. Tôi nhìn quanh, cố gắng tìm kiếm bất kỳ dấu vết nào của quá khứ, nhưng tất cả đều xa lạ. Ngôi nhà này dường như cũng đã quên mất sự tồn tại của tôi. Em muốn ở đây sao? Lâm Gia Thành hỏi, ánh mắt anh ấy đầy vẻ lo lắng. Tôi gật đầu, tôi muốn ở đây, tôi muốn tìm lại những gì tôi đã mất. Anh ấy không nói gì, chỉ khẽ thở dài. Được thôi, anh sẽ ở lại đây với em. Anh sẽ chăm sóc em. Anh ở lại đây. Tôi bất ngờ. Không, anh không cần làm vậy đâu. Anh là Lâm Tổng mà. Anh ấy nhìn tôi, ánh mắt anh ấy kiên định. Anh đã nói rồi, anh sẽ bù đắp cho em. Anh sẽ làm mọi thứ để em được hạnh phúc. Và anh cũng cần phải ở đây để bảo vệ em. Bảo vệ tôi. Tôi nhíu mày. Có chuyện gì sao? Anh ấy khẽ lắc đầu. Chưa có gì cả. Nhưng sau khi em bị tai nạn, anh đã linh cảm có điều gì đó không ổn. Anh đang điều tra. Anh không muốn em gặp bất kỳ nguy hiểm nào nữa. Tôi nhìn anh ấy, cảm thấy một chút ấm áp len lỏi trong lòng. Dù không nhớ tình yêu tôi dành cho anh ấy, nhưng sự quan tâm chân thành của anh ấy lúc này lại khiến tôi cảm thấy được an ủi. Vậy, anh sẽ ở lại đây với tư cách gì? Tôi hỏi, cố gắng giấu đi sự bối rối trong giọng nói. Anh ấy mỉm cười nhẹ, một nụ cười hiếm hoi và đầy vẻ chua chát. Em không nhớ anh là chồng em. Vậy thì, em cứ coi anh là quản gia của em đi. Một quản gia chỉ biết lắng nghe và làm theo mọi yêu cầu của cô chủ. Quản gia, một cái tên nghe thật lạ lẫm, nhưng lại phù hợp với tình hình hiện tại. Tôi không nhớ anh là chồng mình, và việc anh tự nguyện làm quản gia cũng khiến tôi cảm thấy bớt áp lực hơn. Được thôi, tôi cuối cùng cũng chấp nhận. Vậy thì, quản gia Lâm, anh có thể giúp tôi dọn dẹp căn nhà này không? Nó bẩn quá rồi. Anh ấy bật cười khẽ, tiếng cười ấm áp hơn tôi tưởng. Vâng, thưa cô chủ, mọi thứ theo ý cô chủ. Và thế là, Lâm Gia Thành, tổng tài lừng lẫy của tập đoàn Lâm Thị, đã trở thành quản gia của tôi trong ngôi nhà cũ kỹ này. Anh ấy thực hiện mọi công việc một cách tỉ mỉ và chuyên nghiệp đến bất ngờ.
Anh ấy tự tay lau dọn từng ngóc ngách, sắp xếp lại đồ đạc, thậm chí còn sửa chữa những thứ bị hỏng hóc. Anh ấy cũng tự tay nấu ăn cho tôi. Những bữa ăn đơn giản nhưng đầy đủ dinh dưỡng, và quan trọng hơn, chúng được nấu bằng tất cả sự chân thành. Trong suốt những ngày đó, tôi cố gắng tìm kiếm những mảnh ký ức về cuộc sống trước đây của mình. Tôi đi vòng quanh ngôi nhà, chạm vào từng món đồ, cố gắng gợi lại một điều gì đó. Nhưng tất cả đều mờ mịt. Duy nhất một điều tôi cảm nhận được rõ ràng là sự cô đơn đã từng bám víu lấy tôi trong 5 năm qua. Một buổi tối, sau khi anh ấy đã chuẩn bị bữa tối và dọn dẹp xong xuôi, tôi ngồi trong phòng khách, nhìn ra khu vườn tối tăm. Lâm Gia Thành mang đến cho tôi một cốc trà nóng. Em không ngủ được sao? Anh ấy hỏi, giọng anh ấy nhẹ nhàng. Tôi lắc đầu. Tôi chỉ cảm thấy trống rỗng. Dù tôi không nhớ gì, nhưng tôi vẫn cảm thấy có điều gì đó rất nặng nề trong lòng. Anh ấy ngồi xuống ghế đối diện tôi, im lặng một lúc. Anh biết em đang rất khó khăn. Anh xin lỗi vì đã khiến em phải chịu đựng điều này. Tôi nhìn anh ấy. Anh thực sự nghĩ tôi đã hiến thận cho mẹ anh sao? Anh ấy gật đầu, ánh mắt anh ấy đầy kiên định. Anh đã kiểm tra rất kỹ rồi, Ngọc Lan. Không có bất kỳ sai sót nào. Em chính là ân nhân của mẹ anh. Nhưng tại sao tôi lại không nhớ gì? Tôi thì thầm, cảm thấy bất lực. Tôi không có chút ấn tượng nào về việc đó. Có lẽ vì quá trình hiến thận rất đau đớn, cả về thể xác lẫn tinh thần. Anh ấy nói, giọng anh ấy đầy sự xót xa. Hoặc có thể, có một lý do nào đó sâu xa hơn. Anh sẽ điều tra, anh sẽ tìm ra sự thật. Anh ấy nói rồi đứng dậy, bước đến bên cửa sổ, nhìn ra ngoài màn đêm. Tôi nhìn bóng lưng anh ấy, cảm thấy một chút gì đó rung động. Người đàn ông này, dù đã từng ghẻ lạnh tôi đến vậy, nhưng giờ đây lại đang cố gắng bù đắp cho tôi bằng tất cả những gì anh ấy có. Ngọc Lan, giọng anh ấy trầm ấm, phá tan sự im lặng. Anh biết em không nhớ gì cả, nhưng anh muốn nói với em một điều, anh yêu em. Anh đã nhận ra điều đó khi anh đứng trước nguy cơ mất em mãi mãi. Anh biết lời nói này có thể không có ý nghĩa gì với em lúc này, nhưng anh muốn em biết, anh sẽ cố gắng hết sức để em có thể yêu anh một lần nữa, hoặc ít nhất để em cảm thấy an toàn và hạnh phúc khi ở bên anh. Tôi khẽ giật mình. Lời tỏ tình của anh ấy, chân thành và đầy cảm xúc, khiến trái tim tôi đập loạn nhịp. Dù tôi không nhớ bất kỳ ký ức nào về tình yêu của chúng tôi, nhưng lời nói đó của anh ấy lại khiến tôi cảm thấy một chút gì đó ấm áp. Tôi nhìn anh ấy, cố gắng tìm kiếm bất kỳ sự giả dối nào trong ánh mắt anh ấy, nhưng chỉ thấy sự chân thành và nỗi đau. Anh không cần làm vậy đâu. Tôi nói, giọng tôi nhỏ nhẹ. Anh ấy quay lại nhìn tôi, ánh mắt anh ấy đầy kiên định. Anh cần phải làm vậy. Anh không thể sống nổi nếu không có em. Một sự im lặng bao trùm căn phòng. Chỉ có tiếng gió thổi xào xạc qua khe cửa và tiếng côn trùng kêu vo ve từ bên ngoài. Tôi nhìn anh ấy, người đàn ông đang đứng trước mặt tôi, với một trái tim đầy những cảm xúc mâu thuẫn. Sau đó, anh ấy quay trở lại ghế, ngồi xuống đối diện tôi. Anh ấy không nói gì nữa, chỉ lặng lẽ nhìn tôi, ánh mắt đầy sự quan tâm và lo lắng. Tôi ngồi đó, suy nghĩ về tất cả những gì đã xảy ra. Sự ghẻ lạnh 5 năm, tai nạn, mất trí nhớ, và bây giờ là sự hối lỗi của Lâm Gia Thành. Mọi thứ cứ như một giấc mơ, nhưng lại là một giấc mơ có thật. Đêm đó, khi tôi chìm vào giấc ngủ, tôi nghe thấy tiếng thì thầm của Lâm Gia Thành từ bên cạnh giường. Anh ấy không biết tôi đã tỉnh giấc, và anh ấy vẫn đang quỳ gối bên giường tôi. Ngọc Lan, anh xin lỗi vì đã khiến em đau khổ đến vậy. Anh xin lỗi vì đã không tin em. Anh xin lỗi vì đã đối xử tệ bạc với em. Anh xin lỗi vì đã để em sống trong địa ngục suốt 5 năm qua. Tiếng nói của anh ấy nghẹn ngào, xen lẫn tiếng nấc nhẹ. Tôi cảm nhận được sự run rẩy từ bàn tay anh ấy khi anh ấy khẽ nắm lấy tay tôi. Anh hứa, anh sẽ bù đắp cho em tất cả. Anh sẽ làm mọi thứ để em được hạnh phúc. Dù em có nhớ lại hay không,
Dù em có tha thứ cho anh hay không, anh cũng sẽ không bao giờ rời xa em nữa. Anh nguyện làm nô bộc của em suốt phần đời còn lại, chỉ cần em được bình yên và hạnh phúc. Nước mắt tôi trào ra, lăn dài trên gối. Dù tôi không nhớ gì về quá khứ đau khổ đó, nhưng nghe những lời xin lỗi chân thành của anh ấy, tôi vẫn cảm thấy một nỗi xót xa vô hạn. Tôi không biết liệu mình có thể tha thứ cho anh ấy hay không, nhưng ít nhất tôi biết rằng Lâm Gia Thành, người đàn ông này, đang thực sự hối lỗi. Sáng hôm sau, tôi tỉnh dậy và thấy Lâm Gia Thành vẫn đang ngồi cạnh giường, đầu gục xuống. Anh ấy đã ngủ gật, nhưng tay anh ấy vẫn nắm chặt lấy tay tôi. Tôi nhìn anh ấy, và một cảm giác ấm áp bất ngờ dâng lên trong lòng. Có lẽ, đây là lần đầu tiên kể từ khi tôi mất trí nhớ, tôi cảm thấy bình yên đến vậy. Ngôi nhà cũ của tôi đã dần lấy lại được một phần sức sống. Không phải vì tôi đã nhớ được điều gì, mà là nhờ sự chăm sóc tỉ mỉ của Lâm Gia Thành. Anh ấy thực sự đã biến thành một quản gia đúng nghĩa, không chỉ dọn dẹp, nấu nướng, mà còn sắp xếp mọi thứ ngăn nắp, sạch sẽ đến kinh ngạc. Mùi ẩm mốc đã biến mất, thay vào đó là mùi hương nhẹ nhàng của sáp nến và cà phê. Tôi đôi khi còn quên mất, anh ấy là tổng tài của một tập đoàn lớn, và tôi là người vợ mà anh ấy từng ghẻ lạnh. Trong những khoảnh khắc đó, tôi chỉ thấy anh ấy là một người đàn ông tận tụy, luôn cố gắng làm tôi vui lòng. Một sáng, khi tôi đang ngồi đọc sách trong phòng khách, Lâm Gia Thành bước vào, trên tay là một tách trà gừng nóng hổi. Mấy hôm nay, thời tiết trở lạnh, anh ấy luôn chuẩn bị sẵn những thức uống ấm nóng cho tôi. Em có muốn ra ngoài đi dạo không? Anh ấy hỏi, giọng nhẹ nhàng. Thời tiết hôm nay khá đẹp, có nắng ấm. Tôi ngước nhìn anh ấy, khẽ lắc đầu. Tôi vẫn chưa quen lắm với việc đi lại. Với lại, tôi muốn tìm thêm chút gì đó ở đây. Những thứ có thể giúp tôi nhớ lại. Anh ấy ngồi xuống ghế đối diện tôi, ánh mắt anh ấy đầy sự thấu hiểu. Anh hiểu, em cứ từ từ, đừng tự ép mình quá, mọi thứ rồi sẽ ổn thôi. Đang nói chuyện thì chuông cửa bỗng reo. Tôi nhìn Lâm Gia Thành, trong đầu không khỏi thắc mắc ai lại đến thăm tôi ở ngôi nhà cũ này. Anh ấy đứng dậy, đi ra mở cửa. Chỉ vài giây sau, tôi nghe thấy một giọng nói the thé, đầy vẻ kiêu ngạo vang lên từ tiền sảnh, cắt ngang bầu không khí yên bình. Chào Lâm Tổng, không ngờ anh lại ở cái nơi tồi tàn này. Có vẻ như anh rất tận tụy với vợ cũ nhỉ. Vợ cũ, cái từ đó khiến tôi khẽ giật mình. Tôi ngẩng đầu lên, nhìn về phía cửa. Một người phụ nữ xinh đẹp với mái tóc xoăn bồng bềnh và bộ váy hàng hiệu đắt tiền đang đứng đó. Ánh mắt cô ta đầy vẻ khinh thường nhìn tôi. Gương mặt cô ta quen thuộc đến lạ, như thể tôi đã từng gặp ở đâu đó, nhưng lại không thể nhớ ra. Lâm Gia Thành đứng chắn trước mặt cô ta, che khuất một phần tầm nhìn của cô ta về phía tôi. Trương Ý Nhi, cô đến đây làm gì? Giọng anh ấy lạnh như băng, khác hẳn với sự dịu dàng anh ấy dành cho tôi. Trương Ý Nhi, cái tên đó như một tiếng sét đánh ngang tai tôi. Trương Ý Nhi, người bạn thân mà Lâm Gia Thành đã nhầm lẫn là ân nhân của mẹ anh ấy. Trương Ý Nhi, người đã lừa dối anh ấy. Nỗi bàng hoàng xen lẫn sự thất vọng dâng lên trong lòng tôi. Cô ấy là bạn thân của tôi, nhưng cô ấy lại xuất hiện ở đây với thái độ đầy vẻ kiêu căng và khinh thường. Trương Ý Nhi phớt lờ Lâm Gia Thành, đôi mắt cô ta lướt qua vai anh ấy và dừng lại trên người tôi. Một nụ cười nhếch mép, đầy mỉa mai hiện lên trên môi cô ta. Ồ Ngọc Lan, cô còn sống sao? Tôi cứ nghĩ cô đã biến mất rồi chứ. Không ngờ tai nạn lại không mang cô đi luôn. Lời nói của cô ta như một nhát dao đâm thẳng vào tim tôi. Tôi nhìn cô ta, cảm thấy một sự ghê tởm dâng lên. Cô ấy đã từng là bạn thân của tôi sao? Làm sao cô ấy có thể nói ra những lời cay độc như vậy? Lâm Gia Thành quay người lại, ánh mắt anh ấy sắc lạnh như dao. Câm miệng, cô nói gì vậy? Cô mau cút khỏi đây ngay lập tức. Trương Ý Nhi bật cười khẩy, tiếng cười nghe chói tai. Lâm Tổng, anh làm gì mà căng thẳng vậy? Tôi chỉ đến thăm cô bạn cũ của tôi thôi mà. Dù sao thì, cô ấy cũng từng là vợ anh, đúng không? À không,
vẫn là vợ anh chứ nhỉ? Hay anh đã định ly hôn rồi? Cô ta lại nhìn tôi, ánh mắt đầy vẻ thách thức. Ngọc Lan, cô không nhớ tôi sao? Trương Ý Nhi đây mà. Người đã luôn ở bên cạnh Lâm Tổng trong suốt 5 năm, cô biến mất đấy. Lâm Gia Thành siết chặt nắm tay, anh ấy bước đến gần Trương Ý Nhi, ánh mắt anh ấy đầy sự giận dữ. Cô đừng có quá đáng. Tôi đã nói cô cút khỏi đây ngay lập tức. Cô không được phép nói những lời đó trước mặt Ngọc Lan. Trương Ý Nhi vẫn giữ nụ cười mỉa mai. Ồ, anh lo lắng sao? Lo lắng cô ấy sẽ nhớ lại sao? Hay là lo lắng cô ấy sẽ biết được sự thật, rằng cô ấy chỉ là đồ thay thế? Anh biết không Lâm Tổng, anh chưa bao giờ yêu cô ta đâu. Anh chỉ yêu tôi thôi, phải không? Tôi nghe những lời đó, trái tim tôi như bị bóp nghẹt. Đồ thay thế, điều đó có nghĩa là gì? Phải chăng Lâm Gia Thành đã yêu Trương Ý Nhi và tôi chỉ là người thay thế cô ấy trong cuộc hôn nhân này? Mặc dù tôi không có ký ức gì về tình yêu của Lâm Gia Thành dành cho Trương Ý Nhi, nhưng những lời nói của cô ta vẫn khiến tôi cảm thấy đau nhói. Lâm Gia Thành vung tay, gần như tát vào mặt Trương Ý Nhi, nhưng anh ấy đã kịp kiềm chế lại. Anh ấy siết chặt quai hàm, gằn giọng, cô im đi. Cô có biết cô đang nói cái gì không? Cô là kẻ lừa đảo. Cô đã lừa dối tôi suốt 6 năm qua. Mẹ tôi không phải do cô cứu. Người cứu mẹ tôi là Ngọc Lan. Lời nói của Lâm Gia Thành như một quả bom nổ chậm trong không gian. Trương Ý Nhi đứng sững lại, nụ cười trên môi cô ta vụt tắt, thay vào đó là vẻ mặt kinh ngạc và hoảng sợ. Anh nói gì vậy? Giọng cô ta run rẩy. Anh biết rồi sao? Đúng vậy, tôi biết rồi, Lâm Gia Thành gầm lên. Tôi biết cô là kẻ giả mạo. Tôi biết cô đã lừa gạt tôi. Cô đã lợi dụng sự đau khổ của tôi để leo lên. Cô có biết cô đã gây ra những gì không? Cô đã khiến tôi đối xử tệ bạc với Ngọc Lan, người đã cứu mẹ tôi. Cô là một con rắn độc. Khuôn mặt Trương Ý Nhi tái mét. Cô ta lùi lại vài bước, ánh mắt đầy vẻ sợ hãi. Không phải như vậy, anh nghe em giải thích, em chỉ là... Cô không có gì để giải thích cả. Lâm Gia Thành ngắt lời, giọng anh ấy đầy sự căm phẫn. Cô mau cút khỏi đây ngay lập tức. Nếu cô còn dám xuất hiện trước mặt Ngọc Lan thêm một lần nào nữa, tôi sẽ khiến cô phải hối hận. Trương Ý Nhi run rẩy, đôi mắt cô ta liếc nhìn tôi với vẻ thù hằn. Anh sẽ hối hận, Lâm Gia Thành. Anh sẽ hối hận vì đã tin con tiện nhân này. Anh sẽ hối hận vì đã ruồng bỏ tôi. Mọi chuyện chưa kết thúc đâu. Anh sẽ phải trả giá. Nói rồi, Trương Ý Nhi quay người bỏ đi. Dáng vẻ cô ta vẫn còn chút kiêu ngạo, dù rõ ràng là đang rất sợ hãi. Tôi nhìn theo bóng lưng, cô ta khuất dạng sau cánh cửa, trong lòng dâng lên một nỗi bất an khó tả. Lời đe dọa của cô ta, ánh mắt thù hằn cô ta dành cho tôi, khiến tôi cảm thấy lạnh sống lưng. Lâm Gia Thành quay lại nhìn tôi, ánh mắt anh ấy đầy vẻ lo lắng. Anh ấy bước đến gần tôi, đưa tay nắm lấy tay tôi. Em không sao chứ? Em đừng để ý đến những lời cô ta nói. Cô ta chỉ là kẻ điên thôi. Tôi nhìn anh ấy, cố gắng trấn tĩnh bản thân. Cô ta nói tôi là đồ thay thế, có phải anh đã yêu cô ta không? Khuôn mặt Lâm Gia Thành chợt tối sầm lại. Anh ấy khẽ thở dài, rồi kéo tôi ngồi xuống ghế. Anh ấy nắm chặt tay tôi, ánh mắt anh ấy đầy sự phức tạp. Ngọc Lan, anh biết em đang rất khó hiểu. Anh sẽ kể cho em nghe tất cả. Anh ấy ngừng lại một chút, như đang tìm cách sắp xếp lại suy nghĩ. Lý do anh ghét em, ngoài việc anh bị Trương Ý Nhi lừa dối, còn có một lý do khác. Đó là một sự hiểu lầm lớn từ phía anh. Tôi im lặng lắng nghe, trái tim tôi đập thình thịch trong lồng ngực. Khi mẹ anh qua đời, anh đã rơi vào trạng thái suy sụp tột độ. Anh đã rất yêu mẹ anh. Và khi đó, Trương Ý Nhi xuất hiện, cô ta tự nhận là người đã hiến thận cứu mẹ anh. Cô ta đã kể lại câu chuyện một cách rất cảm động, khiến anh tin tưởng tuyệt đối. Anh đã nghĩ cô ta là thiên thần, là ân nhân của gia đình anh. Anh ấy dừng lại, ánh mắt anh ấy đong đầy sự dằn vặt. Và rồi, cha em xuất hiện.
Ông ấy đến tìm Lâm gia, cầu xin sự giúp đỡ vì công ty của ông ấy đứng trên bờ vực phá sản. Ông ấy đã đề nghị cuộc hôn nhân giữa anh và em như một điều kiện để đổi lấy sự giúp đỡ của Lâm gia. Anh đã nghĩ em là người đứng sau tất cả. Anh đã nghĩ em là một kẻ giả tạo, dùng mọi thủ đoạn để đạt được mục đích. Anh đã nghĩ em lợi dụng cái chết của mẹ anh để trèo cao, để trở thành Lâm phu nhân. Tôi ngẩn người. Vậy ra, tất cả chỉ là một sự hiểu lầm. Anh ấy đã bị Trương Ý Nhi lừa dối, và anh ấy cũng đã hiểu lầm tôi. Nhưng tại sao anh ấy lại không điều tra kỹ hơn? Tại sao anh ấy lại mù quáng đến vậy? Anh đã bị che mắt bởi sự tức giận và đau khổ. Anh ấy nói, giọng anh ấy đầy sự hối lỗi. Khi đó, anh chỉ muốn tìm một ai đó để trút giận. Và em đã trở thành mục tiêu của anh. Anh đã tin rằng em là kẻ đã lợi dụng tình cảnh của Lâm gia để đạt được điều mình muốn. Anh đã nghĩ em là người đã giả tạo, dùng tình yêu để lừa gạt. Anh đã không cho em một cơ hội để giải thích. Tôi khẽ thở dài. Mọi thứ thật phức tạp. Một người bạn thân phản bội, một người chồng hiểu lầm, và một cuộc hôn nhân đầy bi kịch. Anh xin lỗi, Ngọc Lan. Anh xin lỗi vì đã gây ra tất cả những điều này. Anh đã sai rồi. Anh đã quá ngu ngốc và mù quáng. Lâm Gia Thành siết chặt tay tôi, ánh mắt anh ấy đầy sự van nài. Em có thể cho anh một cơ hội không? Cơ hội để anh bù đắp cho những gì anh đã gây ra cho em. Tôi nhìn anh ấy, trong lòng dâng lên một nỗi bối rối. Anh ấy thực sự hối hận. Tôi có thể cảm nhận được điều đó từ ánh mắt và lời nói của anh ấy. Nhưng 5 năm địa ngục đó, liệu tôi có thể tha thứ cho anh ấy dễ dàng như vậy không? Tôi không biết. Tôi nói, giọng tôi nhỏ nhẹ. Tôi không có ký ức gì về anh cả. Tôi không có bất kỳ cảm xúc nào với anh lúc này. Làm sao tôi có thể tha thứ cho một người mà tôi không nhớ gì, và người đó lại là người đã khiến tôi đau khổ đến vậy? Anh ấy cúi đầu, một sự đau khổ hiện rõ trên khuôn mặt anh ấy. Anh hiểu, anh không dám mong em tha thứ ngay lập tức. Anh chỉ muốn được ở bên em, được chăm sóc em. Anh sẽ chứng minh cho em thấy, anh không còn là Lâm Gia Thành của quá khứ nữa. Anh sẽ làm mọi thứ để em được hạnh phúc. Tôi im lặng, tôi không biết phải nói gì nữa. Mọi thứ quá phức tạp, quá đau đớn. Những lời nói của Trương Ý Nhi, sự hối lỗi của Lâm Gia Thành và sự trống rỗng trong ký ức của tôi, tất cả cứ quẩn quanh trong tâm trí tôi. Sau buổi gặp mặt với Trương Ý Nhi, Lâm Gia Thành đã ngay lập tức liên hệ với luật sư và cảnh sát. Anh ấy muốn điều tra rõ ràng về việc Trương Ý Nhi đã giả mạo ân nhân cứu mẹ anh ấy. Anh ấy cũng muốn tìm hiểu xem Trương Ý Nhi có liên quan gì đến vụ tai nạn của tôi hay không. Anh ấy đã thề sẽ không để yên cho bất cứ ai đã làm hại tôi. Những ngày tiếp theo, Lâm Gia Thành vẫn ở bên tôi, chăm sóc tôi không rời. Anh ấy không còn nhắc đến chuyện tình cảm nữa, chỉ tập trung vào việc giúp tôi hồi phục và tìm lại ký ức. Anh ấy thường xuyên kể cho tôi nghe những câu chuyện về cuộc sống của anh ấy trước đây, những kỷ niệm về mẹ anh ấy, về công việc của anh ấy. Anh ấy hy vọng những câu chuyện đó có thể gợi lại một chút gì đó trong ký ức của tôi. Một buổi tối, khi tôi đang ngủ, tôi bỗng tỉnh giấc và nghe thấy tiếng Lâm Gia Thành đang nói chuyện điện thoại ở ngoài phòng khách. Giọng anh ấy trầm thấp, đầy vẻ căng thẳng. Đúng vậy, tôi muốn các anh điều tra kỹ càng hơn. Mọi mối quan hệ của Trương Ý Nhi, đặc biệt là những người có liên quan đến đối thủ của Lâm gia. Tôi linh cảm cô ta không chỉ đơn thuần là muốn lừa đảo, có lẽ còn có một âm mưu lớn hơn đằng sau. Tôi lặng lẽ lắng nghe. Đối thủ của Lâm gia, âm mưu lớn hơn. Trái tim tôi bỗng nhiên đập nhanh hơn. Dường như mọi chuyện còn phức tạp hơn tôi tưởng. Vụ tai nạn của tôi, sự mất trí nhớ của tôi và hành động của Trương Ý Nhi, tất cả có phải là một phần của một âm mưu lớn nào đó? Lâm Gia Thành tiếp tục nói chuyện điện thoại, giọng anh ấy đầy sự kiên quyết. Tôi muốn biết tất cả. Tôi không thể để bất cứ ai làm hại Ngọc Lan nữa. Dù có phải lật tung cả thành phố này lên, tôi cũng sẽ tìm ra sự thật.
Tiếng nói của anh ấy vang vọng trong đêm, mang theo một sự quyết tâm đáng sợ. Tôi nằm trên giường, nhìn ra khung cửa sổ tối đen, trong lòng dâng lên một nỗi sợ hãi. Tôi không biết mình đang bị cuốn vào một vòng xoáy nguy hiểm đến mức nào. Nhưng có một điều tôi biết chắc, Lâm Gia Thành, người đàn ông này, sẽ không để tôi một mình đối mặt với nó. Anh ấy đã hối hận, anh ấy đã thay đổi, và anh ấy đang làm mọi thứ để bảo vệ tôi, dù tôi có nhớ anh ấy hay không. Tôi nhắm mắt lại, cố gắng chìm vào giấc ngủ, nhưng tâm trí tôi vẫn quay cuồng với những suy nghĩ và lo lắng. Liệu tôi có thể tin tưởng anh ấy hoàn toàn không? Liệu anh ấy có thể bảo vệ tôi khỏi những nguy hiểm đang rình rập? Và liệu tôi có thể tìm lại được những mảnh ghép ký ức đã mất để giải đáp tất cả những bí ẩn đang bao trùm lấy cuộc đời tôi? Những ngày ở ngôi nhà cũ trôi qua trong một thứ bình yên giả tạo. Bình yên vì Lâm Gia Thành đã biến nơi đây thành một chốn dễ chịu, ấm cúng, và tôi cũng dần quen với sự hiện diện của anh ấy như một người quản gia tận tụy. Giả tạo vì sâu thẳm trong lòng, tôi biết có những bí mật đang bị chôn vùi, và một Trương Ý Nhi đầy thù hằn đang rình rập ở đâu đó. Anh ấy vẫn đi làm mỗi ngày, nhưng cứ tan sở là lại tức tốc về đây, không để tôi một mình quá lâu. Sự quan tâm này, dù không có ký ức về tình yêu, vẫn khiến tôi cảm thấy được che chở. Một buổi chiều mưa rả rích, tôi ngồi trong phòng khách, nhìn ra ngoài cửa sổ. Tiếng mưa rơi tí tách trên mái nhà, trên những tán cây khô mục, tạo nên một bản giao hưởng buồn bã. Tôi cảm thấy một nỗi buồn man mác len lỏi trong lòng, một nỗi buồn không rõ nguyên nhân. Có lẽ, đó là nỗi buồn của một tâm hồn trống rỗng, không thể tìm thấy quá khứ của chính mình. Lâm Gia Thành bước vào với 2 tách trà nóng, anh ấy đặt một tách xuống bàn trước mặt tôi, rồi ngồi xuống ghế đối diện. Trời mưa rồi, em đừng ngồi gần cửa sổ quá, kẻo bị lạnh. Giọng anh ấy trầm ấm, đầy vẻ lo lắng. Tôi gật đầu, khẽ nhấp một ngụm trà. Hương thơm của hoa lài và gừng thoang thoảng xộc vào mũi, làm dịu đi cái lạnh lẽo trong lòng. Anh có thấy lạ không? Tôi hỏi, ánh mắt vẫn nhìn ra ngoài cửa sổ. Tôi không nhớ gì cả, nhưng tôi vẫn cảm thấy rất buồn. Như thể có một nỗi đau nào đó đã ăn sâu vào trong tôi, dù tôi không nhớ được nguyên nhân. Lâm Gia Thành im lặng một lúc, rồi anh ấy khẽ thở dài. Có lẽ, đó là những ký ức không còn hiển hiện, nhưng cảm xúc vẫn còn ở đó. Nỗi đau vẫn còn in sâu trong tâm trí em, dù em không nhớ rõ nó. Chúng tôi lại rơi vào im lặng, tiếng mưa vẫn đều đều, như đang kể một câu chuyện buồn không hồi kết. Tôi đưa tay lên, vuốt nhẹ lên vết sẹo mờ nhạt trên cổ tay mình. Tôi không biết vết sẹo này có từ bao giờ, nhưng nó lại khiến tôi có một cảm giác quen thuộc đến lạ. Ngọc Lan, em có muốn thử tìm kiếm những món đồ cũ của em không? Lâm Gia Thành bỗng lên tiếng. Có thể có thứ gì đó sẽ giúp em nhớ lại. Tôi gật đầu. Đó cũng là điều tôi đang nghĩ tới. Tôi muốn tìm một điều gì đó thuộc về tôi, một thứ có thể kết nối tôi với quá khứ. Chúng tôi cùng lên gác mái. Không gian trên đó tối om và đầy bụi bặm. Mùi ẩm mốc và cũ kỹ xộc vào mũi, khiến tôi khẽ rùng mình. Lâm Gia Thành bật đèn, và ánh sáng yếu ớt chiếu rọi vào những chồng thùng cartoon cũ kỹ, phủ đầy mạng nhện. Đây là những đồ của em trước khi em kết hôn. Lâm Gia Thành nói, anh ấy bắt đầu phủi bụi trên những chiếc thùng. Cha em đã chuyển tất cả lên đây sau khi bán nhà. Ông ấy nói em không muốn mang theo chúng đến biệt thự Lâm gia. Tôi nhìn những chiếc thùng, cảm thấy một chút gì đó xúc động. Đây là những thứ còn sót lại của cuộc đời tôi trước khi mọi thứ thay đổi. Tôi bắt đầu mở từng chiếc thùng một cách cẩn thận. Bên trong là những món đồ cũ kỹ, vài bộ quần áo thời sinh viên, những cuốn sách giáo khoa đã ố vàng, một chiếc hộp nhạc cũ kỹ và những bức ảnh. Tôi cầm lên một bức ảnh cũ, đã phai màu. Trong ảnh là tôi, đang cười tươi, đứng cạnh một chàng trai trẻ với mái tóc hơi bù xù và nụ cười rạng rỡ. Trái tim tôi bỗng nhiên nhói lên. Đây là Lâm Gia Thành khi còn trẻ. Anh ấy trông thật khác so với bây giờ, trẻ trung hơn và có vẻ như
hạnh phúc hơn. Tôi nhớ mang máng mình đã từng yêu thầm anh ấy từ rất lâu rồi, từ những ngày anh ấy còn là sinh viên đại học danh tiếng, và tôi chỉ là một cô bé nhút nhát. Ký ức này lướt qua như một cơn gió, nhanh chóng tan biến. Đây là anh khi còn học đại học. Lâm Gia Thành lên tiếng, anh ấy đang đứng cạnh tôi, ánh mắt anh ấy cũng nhìn vào bức ảnh. Anh đã từng là một chàng trai vô tư, nhưng mọi thứ đã thay đổi rất nhiều. Tôi nhìn anh ấy, cố gắng tìm kiếm hình bóng của chàng trai trẻ trong bức ảnh. Thật khó tin, hai người đó lại là một. Tôi tiếp tục lục lọi, và rồi ngón tay tôi chạm vào một vật cứng, nằm sâu dưới đáy chiếc thùng. Đó là một cuốn sổ tay nhỏ, bìa da đã cũ, mép giấy sờn rách và phủ đầy bụi. Tôi phủi bụi, và dòng chữ được viết bằng nét chữ quen thuộc của chính tôi hiện lên rõ ràng, nhật ký của Ngọc Lan. Trái tim tôi đập thình thịch trong lồng ngực. Một cuốn nhật ký. Đây có thể là chìa khóa để giải đáp tất cả những bí ẩn. Tôi vội vàng mở nó ra, đôi tay tôi run rẩy. Những dòng chữ đầu tiên hiện ra trước mắt tôi là những dòng chữ của một cô gái trẻ đầy mơ mộng và lạc quan. Ngày, tháng, năm, hôm nay, anh ấy lại cười với mình. Nụ cười của Lâm Gia Thành thật đẹp, như ánh nắng ban mai vậy. Mình ước gì anh ấy có thể nhìn thấy mình, dù chỉ một lần thôi. Tôi đọc tiếp, từng trang nhật ký như mở ra một thế giới đã bị lãng quên. Những dòng chữ ghi lại những cảm xúc của tôi khi còn là một cô gái trẻ, những rung động đầu đời với Lâm Gia Thành. Tôi đã yêu anh ấy thầm lặng từ rất lâu rồi. Tôi đã dõi theo anh ấy từ xa, từng chút một. Tôi đã ghi lại từng nụ cười, từng ánh mắt, từng hành động nhỏ nhất của anh ấy. Rồi tôi đọc đến những trang viết về việc mẹ Lâm Gia Thành bị bệnh nặng. Ngày, tháng, năm, mẹ của anh ấy bị suy thận giai đoạn cuối. Bác sĩ nói bà ấy cần một quả thận mới gấp. Trái tim mình đau nhói khi thấy anh ấy lo lắng đến vậy. Mình ước gì mình có thể làm gì đó để giúp anh ấy, giúp mẹ anh ấy. Và rồi, tôi đọc đến những dòng chữ khiến trái tim tôi như ngừng đập. Ngày, tháng, năm, mình đã quyết định, mình sẽ hiến thận cho mẹ của anh ấy. Dù mình sợ hãi, nhưng mình không thể nhìn anh ấy đau khổ. Đây là cách duy nhất mình có thể làm cho anh ấy, cho người mình yêu thầm bấy lâu nay. Mình chỉ hy vọng anh ấy sẽ được hạnh phúc. Nước mắt tôi trào ra, lăn dài trên trang nhật ký. Tôi đã hiến thận cho mẹ của anh ấy. Tôi đã không nhớ gì về điều đó. Tất cả những đau đớn, những hy sinh đều đã bị lãng quên. Nhưng những dòng chữ này, chúng đang nói lên sự thật. Chúng đang kể lại câu chuyện của một cô gái đã yêu một cách thầm lặng và đã hy sinh tất cả vì tình yêu đó. Lâm Gia Thành đứng bên cạnh tôi, anh ấy cũng đang đọc những dòng nhật ký đó, ánh mắt anh ấy đầy sự đau khổ và ân hận. Anh ấy khẽ siết chặt vai tôi, bờ vai anh ấy run rẩy. Tôi lật đến những trang tiếp theo và nỗi đau lại dâng lên. Những dòng chữ ghi lại sự thất vọng của tôi khi anh ấy không nhận ra mình là ân nhân, khi anh ấy bị Trương Ý Nhi lừa dối. Ngày, tháng, năm, anh ấy đã tin Trương Ý Nhi. Anh ấy nghĩ cô ấy là người đã cứu mẹ anh ấy. Trái tim mình đau lắm. Tại sao anh ấy lại không tin mình? Tại sao anh ấy lại không nhìn thấy sự thật? Và rồi, những dòng chữ về cuộc hôn nhân của chúng tôi. Ngày, tháng, năm, mình đã kết hôn với Lâm Gia Thành. Nhưng cuộc hôn nhân này không có tình yêu. Anh ấy ghét mình. Anh ấy coi mình như một kẻ lạ mặt, một gánh nặng. Mỗi ngày trôi qua đều là địa ngục. Ngày, tháng, năm, anh ấy lại không về nhà. Mình cô đơn lắm. Trong căn biệt thự rộng lớn này, mình chỉ là một cái bóng. Tại sao anh không yêu em, dù chỉ một lần? Dù chỉ một lần thôi, hãy nhìn em bằng ánh mắt của một người chồng. Tôi đọc đến đó thì không thể kìm nén được nữa. Tiếng nấc nghẹn ngào bật ra khỏi cổ họng. Cả những nỗi đau mà tôi đã chịu đựng trong 5 năm qua, dù đã bị lãng quên, giờ đây lại hiện rõ mồn một qua từng dòng chữ. Nước mắt tôi rơi lã chã, thấm ướt trang nhật ký. Tôi đã sống một cuộc đời đau khổ đến vậy sao? Tôi đã yêu anh ấy nhiều đến vậy sao? Để rồi phải chịu đựng sự ghẻ lạnh của anh ấy.
Lâm Gia Thành ôm chặt lấy tôi, anh ấy cũng đang khóc. Bờ vai anh ấy run lên bần bật. Anh xin lỗi, Ngọc Lan. Anh xin lỗi, anh là một thằng khốn nạn. Anh đã gây ra tất cả những nỗi đau này cho em. Anh đã không tin em. Anh đã không xứng đáng với tình yêu của em. Tôi vòng tay ôm chặt lấy anh ấy, vùi mặt vào ngực anh ấy. Tôi không biết đây là nước mắt của sự hối hận hay nước mắt của nỗi đau. Nhưng tôi biết rằng những giọt nước mắt này đang rửa trôi đi một phần gánh nặng trong lòng tôi. Em đã đau khổ lắm, phải không? Lâm Gia Thành thì thầm, giọng anh ấy nghẹn ngào. Anh xin lỗi vì đã không nhận ra em. Anh xin lỗi vì đã làm tổn thương em. Tôi không nói gì, chỉ tiếp tục khóc. Cuốn nhật ký đã hé lộ cho tôi một phần sự thật, một phần quá khứ đầy đau đớn mà tôi đã trải qua. Tôi đã yêu anh ấy, yêu rất nhiều, và tôi đã hy sinh rất nhiều vì anh ấy. Nhưng đổi lại, tôi chỉ nhận được sự ghẻ lạnh và hiểu lầm. Sau khi bình tĩnh lại, tôi buông Lâm Gia Thành ra. Anh ấy nhìn tôi, ánh mắt anh ấy đầy sự hối lỗi và trìu mến. Em đã nhớ lại rồi sao? Anh ấy khẽ hỏi. Tôi lắc đầu. Không, tôi vẫn không nhớ. Nhưng cuốn nhật ký này, nó nói lên tất cả. Nó kể lại câu chuyện của tôi, một câu chuyện mà tôi đã quên mất. Anh ấy khẽ gật đầu, ánh mắt anh ấy đầy sự xót xa. Anh sẽ giúp em nhớ lại, Ngọc Lan. Anh sẽ làm mọi thứ để em có thể tìm lại tất cả những gì em đã mất. Chúng tôi ngồi đó, bên nhau, giữa đống đồ đạc cũ kỹ và bụi bặm. Cuốn nhật ký vẫn nằm mở trên tay tôi, những dòng chữ về nỗi đau và tình yêu thầm lặng của tôi vẫn hiển hiện rõ ràng. Tôi biết đây chỉ là khởi đầu của một hành trình dài. Hành trình để tìm lại ký ức, để hàn gắn vết thương lòng và để đối mặt với những bí mật đang bị chôn vùi. Tôi nhìn Lâm Gia Thành. Anh ấy đang nắm chặt tay tôi, ánh mắt anh ấy đầy sự kiên định và quyết tâm. Có lẽ đây là cơ hội thứ hai của chúng tôi. Cơ hội để anh ấy chuộc lỗi và cơ hội để tôi tìm lại hạnh phúc. Dù mọi thứ vẫn còn mơ hồ, nhưng ít nhất tôi không còn cảm thấy cô đơn nữa. Tôi biết từ giờ trở đi, tôi sẽ không phải đối mặt với mọi thứ một mình. Anh ấy sẽ ở đây, bên cạnh tôi, dù tôi có nhớ anh ấy hay không. Và có lẽ đó là điều quan trọng nhất lúc này. Sau buổi chiều định mệnh tìm thấy cuốn nhật ký, không khí giữa tôi và Lâm Gia Thành đã thay đổi đáng kể. Dù tôi vẫn không nhớ lại hoàn toàn, nhưng việc đọc những dòng chữ tự tay mình viết đã giúp tôi hiểu rõ hơn về tình cảm tôi dành cho anh và cả những nỗi đau tôi đã trải qua. Tôi vẫn giữ một khoảng cách nhất định, nhưng tôi đã không còn cảm thấy quá xa lạ với anh nữa. Ngược lại, tôi cảm nhận được sự chân thành trong từng ánh mắt, từng hành động anh dành cho tôi. Anh ấy không còn chỉ là một quản gia nữa, mà là một người đang cố gắng hàn gắn những vết thương vô hình trong tâm hồn tôi. Mấy ngày sau đó, Lâm Gia Thành đề nghị, Ngọc Lan, em có muốn về biệt thự của chúng ta không? Tôi ngẩng đầu nhìn anh. Biệt thự của Lâm Gia, ngôi nhà mà tôi đã sống như một bóng ma suốt 5 năm. Trong ký ức của tôi, nó là một nơi lạnh lẽo, xa lạ và đầy ám ảnh. Tôi vẫn nhớ mang máng những cảm giác cô đơn tột độ khi ở trong đó. Để làm gì? Tôi hỏi, giọng có chút ngần ngại. Anh ấy khẽ nắm lấy tay tôi, bàn tay anh ấy ấm áp và vững chãi. Anh muốn em được thoải mái hơn. Ngôi nhà này dù ấm cúng, nhưng nó không phải là nơi ở lâu dài. Với lại, anh muốn em được ở gần anh hơn. Anh muốn tự tay chăm sóc em, bù đắp cho những gì anh đã gây ra. Tôi nhìn vào đôi mắt anh ấy. Trong đó không còn sự lạnh lùng hay ghẻ lạnh, mà chỉ có sự chân thành, lo lắng và một chút gì đó của nỗi khao khát được tha thứ. Tôi biết anh ấy muốn tôi quay về đó không chỉ vì sự thoải mái, mà còn vì anh ấy muốn đối mặt với những ký ức của chính mình và của cả tôi nữa. Nhưng tôi không nhớ gì về căn biệt thự đó cả. Tôi nói, không sao, anh sẽ giúp em nhớ lại. Anh ấy mỉm cười nhẹ. Hoặc nếu em không nhớ, anh sẽ giúp em tạo ra những kỷ niệm mới, những kỷ niệm hạnh phúc. Lời nói của anh ấy khiến trái tim tôi bất giác rung động.
một kỷ niệm hạnh phúc. Đó là điều tôi khao khát nhất lúc này. Sau tất cả những gì tôi đã đọc trong cuốn nhật ký, tôi muốn biết cảm giác được hạnh phúc khi ở bên anh ấy là như thế nào. Được thôi, tôi cuối cùng cũng gật đầu. Chúng ta sẽ về đó. Khi chiếc xe của Lâm Gia Thành dừng lại trước cổng biệt thự Lâm Gia, tôi cảm thấy một luồng khí lạnh chạy dọc sống lưng. Nó vẫn uy nghi, tráng lệ như trong trí tưởng tượng của tôi, nhưng giờ đây lại mang theo một cảm giác nặng nề, bí ẩn. Cánh cổng sắt lớn từ từ mở ra, để lộ con đường lát đá dẫn vào trong. Khu vườn rộng lớn, xanh mướt, những thảm cỏ được cắt tỉa gọn gàng, và những cây hoa hồng đang nở rộ, tỏa hương thơm ngào ngạt, khác hẳn với ngôi nhà cũ kỹ, hoang tàn của tôi. Chúng tôi bước vào nhà, không gian bên trong vẫn sang trọng và lộng lẫy, nhưng giờ đây, nó không còn mang lại cảm giác lạnh lẽo như tôi từng hình dung. Ánh đèn chùm pha lê rực rỡ, những bức tranh nghệ thuật treo trên tường, và những món đồ nội thất đắt tiền được sắp xếp tinh tế. Nhưng dù vậy, tôi vẫn cảm thấy một sự xa lạ đến khó tả. Đây là nơi tôi đã sống, nhưng tôi lại không có bất kỳ ký ức nào về nó. Em muốn đi xem phòng ngủ của chúng ta không? Lâm Gia Thành hỏi, giọng anh ấy có chút ngập ngừng. Tôi gật đầu. Tôi muốn biết nơi mình đã sống trong 5 năm qua, trông như thế nào. Anh ấy dẫn tôi lên tầng 2, bước qua hành lang rộng lớn. Căn phòng ngủ của chúng tôi nằm ở cuối hành lang, cánh cửa bằng gỗ rồi chạm khắc tinh xảo. Khi Lâm Gia Thành mở cửa, một không gian rộng lớn hiện ra trước mắt tôi. Căn phòng được bài trí trang nhã, với tông màu trắng và xám chủ đạo. Chiếc giường lớn với ga trải giường lụa trắng muốt, một chiếc ghế sofa mềm mại đặt cạnh cửa sổ, và một chiếc bàn làm việc đơn giản. Tôi bước vào phòng, ánh mắt tôi lướt qua từng món đồ. Mọi thứ đều sạch sẽ gọn gàng, như thể nó đã được chuẩn bị sẵn để chào đón tôi trở lại. Tôi đi đến bên cửa sổ, nhìn ra khu vườn bên dưới. Khung cảnh thật đẹp, nhưng lại mang đến một cảm giác cô đơn. Lâm Gia Thành đứng phía sau tôi, anh ấy khẽ thở dài. Anh biết em không nhớ gì cả. Anh đã thay đổi một chút cách bài trí phòng. Anh hy vọng em sẽ cảm thấy thoải mái hơn. Tôi quay lại nhìn anh ấy. Anh đã thay đổi ư? Anh ấy gật đầu. Đúng vậy. Trước đây, phòng này rất lạnh lẽo. Anh đã cố tình biến nó thành một nơi mà em sẽ không muốn ở lại. Anh đã sai rồi. Những lời thú nhận của anh ấy khiến trái tim tôi quặn thắt. Anh ấy đã cố tình làm cho tôi đau khổ đến vậy sao? Tôi không nhớ gì về những nỗi đau đó, nhưng nghe anh ấy nói ra, tôi vẫn cảm thấy một sự chua chát. Anh muốn em ở đây, không cảm thấy cô đơn nữa. Anh ấy nói, giọng anh ấy đầy sự hối lỗi. Anh sẽ ở đây, bên cạnh em. Anh sẽ làm mọi thứ để em cảm thấy thoải mái. Tôi khẽ gật đầu, không biết phải nói gì nữa. Trong những ngày tiếp theo, Lâm Gia Thành thực sự đã biến căn biệt thự này thành một nơi ấm áp hơn. Anh ấy không còn bận rộn với công việc như trước, dành gần như toàn bộ thời gian rảnh rỗi để ở bên tôi. Anh ấy tự tay chuẩn bị bữa ăn, pha trà, đọc sách cho tôi nghe, thậm chí còn đưa tôi đi dạo trong vườn. Anh ấy làm mọi thứ để tôi cảm thấy được yêu thương và quan tâm. Một buổi chiều, khi tôi đang ngồi đọc sách trong phòng khách, Lâm Gia Thành mang đến cho tôi một chiếc hộp gỗ nhỏ, được chạm khắc tinh xảo. Ngọc Lan, em có nhớ chiếc hộp này không? Anh ấy hỏi, giọng anh ấy đầy vẻ mong chờ. Tôi nhìn chiếc hộp, cảm thấy nó rất quen thuộc, nhưng lại không thể nhớ ra nó là gì. Tôi cầm lấy, cảm nhận sự mịn màng của lớp gỗ đã cũ. Tôi không nhớ. Anh ấy mỉm cười nhẹ, một nụ cười đầy vẻ nuối tiếc. Đây là hộp quà sinh nhật mà em đã giấu trong tủ quần áo của anh, cách đây 5 năm. Hộp quà sinh nhật, giấu trong tủ quần áo của anh ấy. Trái tim tôi bỗng nhiên đập nhanh hơn. Tôi mở chiếc hộp ra, bên trong là một chiếc đồng hồ đeo tay đơn giản, nhưng tinh tế. Mặt đồng hồ màu xanh navy và dây da màu nâu sẫm. Ở mặt sau, có khắc một dòng chữ nhỏ, vì anh người em yêu nhất. Nước mắt tôi trào ra. Tôi nhớ những dòng chữ đó trong cuốn nhật ký.
Tôi đã từng mua chiếc đồng hồ này cho anh ấy, với tất cả tình yêu và hy vọng của mình. Nhưng anh ấy đã không nhận ra nó. Anh ấy đã không biết về nó. Anh đã tìm thấy nó khi nào? Tôi hỏi, giọng nghẹn lại. Lâm Gia Thành khẽ vuốt nhẹ mái tóc tôi. Anh tìm thấy nó sau khi em bị tai nạn. Khi anh dọn dẹp phòng của em, anh đã thấy nó trong tủ quần áo. Anh đã không biết em đã từng mua nó cho anh. Anh đã không xứng đáng với món quà này. Anh ấy nói rồi, nhẹ nhàng lấy chiếc đồng hồ ra khỏi hộp và đeo vào tay tôi. Chiếc đồng hồ vừa vặn một cách hoàn hảo. Nó là của anh mà. Tôi nói, giọng tôi run rẩy. Anh ấy khẽ lắc đầu. Không, nó là của em. Nó là minh chứng cho tình yêu của em dành cho anh. Anh sẽ đeo nó mỗi ngày để nhắc nhở bản thân rằng anh đã có một người vợ yêu anh nhiều đến vậy mà anh lại không trân trọng. Tôi nhìn chiếc đồng hồ trên tay mình rồi lại nhìn anh ấy. Trong lòng tôi, một cảm giác ấm áp dâng lên. Chiếc đồng hồ này, nó không chỉ là một món quà mà nó còn là một biểu tượng. Biểu tượng của tình yêu thầm lặng, của sự hy sinh và cả của sự hối hận. Anh xin lỗi, Ngọc Lan. Anh ấy lại lên tiếng, giọng anh ấy đầy sự đau khổ. Anh đã quá mù quáng. Anh đã không nhận ra tình cảm của em. Anh đã đối xử tệ bạc với em, trong khi em lại yêu anh nhiều đến vậy. Tôi đưa tay lên, khẽ chạm vào má anh ấy. Bàn tay tôi run rẩy. Tôi không nhớ gì cả. Nhưng tôi cảm nhận được nỗi đau của tôi khi đó. Và tôi cũng cảm nhận được sự hối lỗi của anh bây giờ. Anh ấy khẽ gật đầu, nắm lấy bàn tay tôi đang chạm vào má anh ấy. Hãy cho anh cơ hội, Ngọc Lan. Hãy cho anh cơ hội để bù đắp cho em. Anh sẽ làm tất cả để em được hạnh phúc. Tôi im lặng. Tôi không biết liệu mình có thể tha thứ cho anh ấy hoàn toàn hay không. Nhưng tôi biết rằng trái tim tôi đang dần mở lòng. Việc tìm thấy chiếc hộp quà sinh nhật này, việc biết được tôi đã từng yêu anh ấy sâu sắc đến mức nào, đã khiến tôi nhìn anh ấy bằng một ánh mắt khác. Không còn là sự xa lạ, mà là một sự kết nối mơ hồ. Sau đó, Lâm Gia Thành đưa tôi đi tham quan căn biệt thự. Anh ấy chỉ cho tôi từng căn phòng, từng góc nhỏ và kể cho tôi nghe những câu chuyện về nó. Anh ấy nói về những bữa tiệc lớn từng được tổ chức ở đây, về những kỷ niệm của gia đình anh ấy. Anh ấy muốn tôi cảm thấy đây là nhà của mình, không còn là một nơi xa lạ nữa. Khi chúng tôi đến phòng làm việc của anh ấy, tôi nhìn thấy một bức ảnh nhỏ trên bàn. Trong ảnh là một người phụ nữ xinh đẹp với nụ cười hiền hậu. Tôi biết đó là mẹ của anh ấy. Mẹ anh ấy nói, giọng anh ấy đầy sự dịu dàng. Bà ấy là một người phụ nữ tuyệt vời. Bà ấy luôn tin vào điều tốt đẹp ở mọi người. Tôi nhìn bức ảnh và một cảm giác kỳ lạ dâng lên trong lòng. Tôi đã cứu người phụ nữ này. Tôi đã hiến thận cho bà ấy. Nhưng tôi không hề nhớ gì về bà ấy, về việc đã từng gặp gỡ bà ấy. Nếu bà ấy còn sống, bà ấy sẽ rất vui khi biết em là người đã cứu bà ấy. Lâm Gia Thành nói, ánh mắt anh ấy hướng về bức ảnh mẹ mình. Và bà ấy sẽ không bao giờ để anh đối xử với em như vậy đâu. Tôi khẽ nắm lấy tay anh ấy, cảm nhận sự lạnh lẽo của bàn tay anh ấy khi nhắc đến mẹ. Tôi biết anh ấy vẫn còn rất đau khổ vì cái chết của bà ấy. Và tôi cũng hiểu hơn về lý do anh ấy đã hiểu lầm tôi đến vậy. Buổi tối hôm đó, Lâm Gia Thành đích thân chuẩn bị bữa tối cho tôi. Anh ấy nấu những món ăn đơn giản nhưng đầy đủ dinh dưỡng, và tôi cảm nhận được sự chăm sóc tận tình trong từng món ăn. Chúng tôi ngồi ăn cùng nhau trong phòng ăn rộng lớn, chỉ có 2 người. Bầu không khí ấm áp hơn tôi tưởng. Sau bữa tối, chúng tôi cùng nhau ngồi xem phim trong phòng khách. Anh ấy vẫn giữ khoảng cách nhất định, không quá vồ vập, nhưng tôi cảm nhận được sự hiện diện của anh ấy, sự ấm áp từ anh ấy. Khi đêm xuống, tôi trở về phòng ngủ. Tôi nằm trên giường, nhìn lên trần nhà. Mọi thứ vẫn còn mơ hồ, nhưng tôi biết một chương mới trong cuộc đời tôi đã bắt đầu. Cuốn nhật ký và chiếc hộp quà sinh nhật đã hé lộ cho tôi một phần sự thật, một phần quá khứ đầy đau đớn, nhưng cũng đầy tình yêu thầm lặng.
Lâm Gia Thành, người chồng ghẻ lạnh 5 năm của tôi, giờ đây đang cố gắng bù đắp cho tôi bằng tất cả những gì anh ấy có. Liệu tôi có thể mở lòng đón nhận anh ấy một lần nữa không? Liệu tôi có thể tìm lại được hạnh phúc trong ngôi biệt thự này, nơi đã từng là địa ngục của tôi? Tôi không biết, nhưng tôi biết rằng tôi sẽ cho anh ấy một cơ hội để chứng minh tình yêu của anh ấy, và một cơ hội để tôi tìm lại chính mình. Cuộc sống tại biệt thự Lâm Gia dần trở nên quen thuộc, dù những ký ức về 5 năm chung sống vẫn là một khoảng trống. Lâm Gia Thành vẫn kiên trì chăm sóc tôi, từng chút một, khiến tôi dần cảm thấy sự ấm áp trong lòng. Anh ấy không còn ép buộc tôi phải nhớ lại, chỉ đơn giản là ở bên cạnh, lắng nghe và chia sẻ. Tôi cảm nhận được sự chân thành trong những hành động của anh ấy, và tôi biết anh ấy đang cố gắng hết sức để bù đắp cho tôi. Một buổi sáng đẹp trời, khi tôi đang ngồi đọc sách trong vườn, tiếng chuông cửa lại vang lên. Lần này, tôi không cảm thấy bất an như khi Trương Ý Nhi xuất hiện. Tôi tin Lâm Gia Thành sẽ không để bất cứ kẻ nào làm phiền tôi nữa. Vài phút sau, Lâm Gia Thành dẫn vào một cô gái với mái tóc bốp ngắn cá tính, đôi mắt sáng và nụ cười rạng rỡ. Cô ấy mặc một bộ đồ công sở thanh lịch, toát lên vẻ tự tin và năng động. Khi ánh mắt chúng tôi chạm nhau, một cảm giác quen thuộc ập đến, như thể tôi đã gặp cô ấy rất nhiều lần trong quá khứ. Ngọc Lan, cậu có sao không? Tớ lo cho cậu chết đi được. Cô gái ấy lao đến ôm chầm lấy tôi, vòng tay cô ấy ấm áp và đầy tình cảm. Tôi ngớ người. Cậu là... Cô gái ấy buông tôi ra, đôi mắt cô ấy thoáng nét buồn bã. Cậu không nhớ tớ sao? Là tớ, Hà My đây. Bạn thân nhất của cậu mà. Hà My, cái tên đó khiến một dòng ký ức nhỏ nhoi vụt qua trong đầu tôi. Tôi nhớ mang máng một cô gái luôn ở bên cạnh tôi trong những lúc khó khăn nhất. Một người bạn thân luôn sẵn sàng lắng nghe và chia sẻ. Tôi nhớ lại những trang nhật ký tôi đã viết về Hà My, người đã từng là chỗ dựa của tôi khi tôi cô đơn nhất. Hà My, tôi reo lên, giọng tôi đầy sự vui mừng. Đây là lần đầu tiên tôi nhớ được một người bạn cũ một cách rõ ràng như vậy. Hà My ôm lấy tôi một lần nữa, đôi mắt cô ấy long lanh. Tớ mừng quá, mừng vì cậu đã tỉnh lại. Tớ đã lo cho cậu lắm đấy. Lâm Gia Thành đứng bên cạnh, nhìn chúng tôi với một nụ cười nhẹ. Để hai cậu nói chuyện nhé. Anh sẽ đi chuẩn bị ít đồ ăn và nước uống. Sau khi Lâm Gia Thành rời đi, Hà My nắm chặt tay tôi, ánh mắt cô ấy đầy vẻ lo lắng. Cậu có nhớ gì không? Về vụ tai nạn, về cuộc hôn nhân của cậu? Tôi khẽ lắc đầu. Không, tớ chỉ nhớ mang máng về cậu, về cuộc sống của tớ trước khi kết hôn. Còn về Lâm Gia Thành, tớ vẫn không có ký ức gì cả, ngoài những gì anh ấy đã kể cho tớ. Hà My thở dài, một tiếng thở dài nặng nề. Tớ biết mà, anh ta kể cho cậu những gì rồi? Tôi thuật lại những gì Lâm Gia Thành đã nói, việc anh ấy hiểu lầm tôi là kẻ lừa đảo, việc anh ấy nghĩ Trương Ý Nhi là ân nhân, và việc anh ấy đã đối xử tệ bạc với tôi suốt 5 năm qua. Tôi cũng kể cho Hà My nghe về cuốn nhật ký tôi đã tìm thấy, và về việc tôi đã hiến thận cho mẹ Lâm Gia Thành mà không nhớ gì. Hà My lắng nghe một cách chăm chú, ánh mắt cô ấy đầy sự phẫn nộ. Cậu biết không, Ngọc Lan, tớ đã từng muốn đến tìm anh ta để hỏi cho ra lẽ. Cái cách anh ta đối xử với cậu, tớ không thể chấp nhận được. Cậu đã hy sinh nhiều đến vậy vì anh ta, vì gia đình anh ta, mà anh ta lại đối xử với cậu như một thứ rác rưởi. Nước mắt Hà My trực trào. Cậu có biết không, trong 5 năm đó, cậu đã sống như thế nào? Anh ta không bao giờ về nhà, không bao giờ nhìn cậu lấy một lần. Cậu đã cô đơn đến mức nào? Cậu đã khóc biết bao nhiêu đêm. Tớ đã chứng kiến tất cả. Tớ đã muốn đưa cậu đi, nhưng cậu lại không chịu. Cậu cứ ôm lấy cái hy vọng hão huyền rằng một ngày nào đó anh ta sẽ nhận ra tình yêu của cậu. Những lời nói của Hà My như những nhát dao cứa vào tim tôi. Dù không nhớ rõ, nhưng tôi cảm nhận được nỗi đau mà Hà My đang kể. Nỗi đau của một người bị ghẻ lạnh, bị bỏ rơi.
nỗi đau của một tình yêu không được đáp lại. Anh ta đã hối hận rồi. Tôi khẽ nói, cố gắng bảo vệ Lâm Gia Thành, dù tôi biết mình đang nói một điều gì đó rất mâu thuẫn. Anh ấy nói, anh ấy sẽ bù đắp cho tớ. Hà My nhìn tôi, ánh mắt cô ấy đầy sự thất vọng. Hối hận ư? Hối hận thì có ích gì? 5 năm địa ngục của cậu, anh ta có thể bù đắp được sao? Cậu đã chịu đựng quá nhiều rồi, Ngọc Lan. Cậu không cần phải tiếp tục ở lại cái nơi này nữa. Cô ấy siết chặt tay tôi. Cậu có biết lý do tại sao cha cậu lại phải gả bán cậu không? Là vì Lâm gia đã cố tình chèn ép công ty của ông ấy. Họ muốn ép cha cậu phải gả cậu cho anh ta, để anh ta có thể trả thù cái hiểu lầm ngớ ngẩn đó. Lời nói của Hà My như một tiếng sét đánh ngang tai tôi. Lâm gia đã chèn ép cha tôi. Họ đã ép cha tôi phải gả tôi cho Lâm Gia Thành để trả thù. Vậy ra, cuộc hôn nhân này không chỉ là một cuộc trao đổi, mà còn là một âm mưu, một kế hoạch trả thù đầy tàn nhẫn. Không thể nào, tôi thì thầm, cảm thấy mọi thứ sụp đổ trước mắt. Có thể lắm chứ. Hà My gằn giọng, họ đã lợi dụng tình cảnh khốn khó của cha cậu. Họ đã ép ông ấy phải đánh đổi con gái mình để cứu vãn công ty. Cậu có biết ông ấy đã đau khổ đến mức nào không? Ông ấy đã không thể ngẩng mặt lên nhìn cậu. Ông ấy đã phải sống trong sự day dứt suốt 5 năm qua. Nước mắt tôi trào ra không ngừng. Cha tôi, ông ấy đã phải chịu đựng những gì? Tôi cứ nghĩ ông ấy đã tự nguyện gả tôi đi, nhưng hóa ra ông ấy lại bị ép buộc. Nỗi đau và sự phẫn nộ dâng lên trong lòng tôi. Lâm Gia Thành, anh ta cũng biết chuyện này sao? Tôi hỏi, giọng tôi run rẩy. Hà My lắc đầu, tớ không biết, nhưng tớ chắc chắn Lâm gia đã biết. Họ đã lợi dụng anh ta để đạt được mục đích của mình. Họ đã lợi dụng sự tức giận và đau khổ của anh ta để hủy hoại cuộc đời cậu. Tôi bỗng cảm thấy ghê tởm chính bản thân mình vì đã từng yêu thầm một người đàn ông như vậy. Ghê tởm gia đình anh ấy vì đã đối xử với gia đình tôi một cách tàn nhẫn như vậy. Và ghê tởm chính cái cuộc hôn nhân này, nó chỉ là một vở kịch bi thảm, được dàn dựng để phục vụ cho mục đích trả thù. Tớ sẽ rời đi, tôi nói, giọng tôi đầy sự kiên quyết. Tớ sẽ rời khỏi đây. Tớ sẽ không ở lại cái nơi này thêm một phút nào nữa. Hà My nhìn tôi, ánh mắt cô ấy đầy sự lo lắng. Cậu định đi đâu? Cậu không nhớ gì cả. Tớ sẽ tìm cha mẹ tớ. Tôi nói, tớ sẽ tìm họ, và tớ sẽ bắt đầu một cuộc sống mới. Không có Lâm Gia Thành, không có Lâm Gia, và không có bất kỳ ký ức đau khổ nào nữa. Đúng lúc đó, Lâm Gia Thành bước vào, trên tay anh ấy là một khay trà và bánh ngọt. Anh ấy nhìn thấy khuôn mặt đẫm nước mắt của tôi, và ánh mắt đầy sự giận dữ của Hà My. Có chuyện gì vậy, Ngọc Lan? Anh ấy hỏi, giọng anh ấy đầy sự lo lắng. Hà My, cậu đã nói gì với Ngọc Lan vậy? Hà My đứng dậy, ánh mắt cô ấy sắc lạnh nhìn Lâm Gia Thành. Tôi chỉ nói sự thật thôi, Lâm Tổng. Sự thật về cái cách mà Lâm Gia đã chèn ép gia đình Ngọc Lan, ép buộc cha cô ấy phải gả cô ấy cho anh để trả thù. Anh có biết không, cái cuộc hôn nhân này, nó vốn dĩ là một vở kịch bẩn thỉu, được dàn dựng để hủy hoại cuộc đời Ngọc Lan. Khuôn mặt Lâm Gia Thành trắng bệch, anh ấy nhìn tôi, ánh mắt anh ấy đầy sự bàng hoàng và đau khổ. Không, không phải như vậy, anh không biết gì cả. Anh không biết sao? Hà My bật cười khẩy, tiếng cười đầy sự mỉa mai. Anh nghĩ anh có thể lừa dối cô ấy sao? Anh nghĩ anh có thể che giấu sự thật mãi mãi sao? Tôi đứng dậy, nhìn thẳng vào Lâm Gia Thành. Anh đã biết tất cả, phải không? Anh đã biết gia đình anh đã ép cha tôi phải gả tôi cho anh, để trả thù tôi, để trả thù gia đình tôi. Anh đã lừa dối tôi. Nước mắt tôi lại trào ra. Tôi cảm thấy bị phản bội. Bị phản bội bởi người đàn ông mà tôi đã bắt đầu tin tưởng. Không, Ngọc Lan, không phải như vậy. Lâm Gia Thành vội vã bước đến. Anh ấy đưa tay ra muốn nắm lấy tay tôi. Anh không biết gì cả. Anh thề. Anh chỉ biết cha em đã đến tìm Lâm gia để cầu xin sự giúp đỡ,
và ông ấy đã đề nghị cuộc hôn nhân này. Anh không biết đó là một âm mưu trả thù. Anh nghĩ tôi sẽ tin anh sao? Tôi hét lên, đẩy tay anh ấy ra. Anh đã ghẻ lạnh tôi suốt 5 năm. Anh đã tin kẻ lừa đảo Trương Ý Nhi. Bây giờ anh lại nói anh không biết gì về chuyện này sao? Đừng giả vờ nữa, Lâm Gia Thành. Tôi ghét anh. Tôi ghét gia đình anh. Tôi ghét cái cuộc hôn nhân này. Nói rồi, tôi quay người lại, chạy ra khỏi phòng khách, lao ra khỏi căn biệt thự. Tôi không muốn ở lại đây thêm một giây phút nào nữa. Tôi muốn chạy trốn khỏi tất cả những lời dối trá, khỏi tất cả những nỗi đau. Ngọc Lan, đứng lại. Lâm Gia Thành gọi với theo, tiếng bước chân anh ấy dồn dập phía sau tôi. Tôi chạy như bay ra khỏi cổng, không thèm quay đầu lại. Tôi không muốn nhìn thấy anh ấy nữa. Tôi không muốn nghe bất kỳ lời giải thích nào nữa. Tất cả chỉ là những lời dối trá. Lâm Gia Thành đuổi theo tôi. Anh ấy nắm lấy tay tôi, kéo tôi lại. Ngọc Lan, em bình tĩnh lại đi. Anh xin em. Anh không biết gì cả. Anh thật sự không biết gì về việc gia đình anh đã chèn ép cha em. Tôi vùng vẫy, cố gắng thoát khỏi vòng tay anh ấy. Buông tôi ra. Đồ dối trá. Tôi không muốn nhìn thấy anh nữa. Tôi muốn rời đi. Tôi muốn biến mất khỏi cuộc đời anh mãi mãi. Nước mắt tôi trào ra như suối, hòa lẫn với tiếng nấc nghẹn ngào. Tôi cảm thấy đau đớn tột cùng. Không phải vì tôi nhớ lại mọi thứ, mà vì tôi biết sự thật đã quá tàn nhẫn. Tôi đã bị lừa dối, bị lợi dụng và bị hủy hoại cuộc đời bởi những người mà tôi đã từng yêu thương hoặc đã từng tin tưởng. Anh sẽ không để em đi đâu cả. Lâm Gia Thành ôm chặt lấy tôi, vòng tay anh ấy mạnh mẽ đến mức tôi không thể thoát ra được. Em không thể đi đâu được. Anh sẽ bảo vệ em. Anh sẽ chứng minh cho em thấy anh không phải là người đã lừa dối em. Anh sẽ tìm ra sự thật. Anh sẽ khiến những kẻ đã làm hại em phải trả giá. Tôi giãy giụa trong vòng tay anh ấy, nhưng anh ấy vẫn ôm chặt lấy tôi, không buông. Tôi khóc nức nở, vùi mặt vào ngực anh ấy. Tôi không biết mình nên tin ai, nên tin vào điều gì nữa. Mọi thứ quá phức tạp, quá đau khổ. Tôi ghét anh. Tôi hét lên, giọng tôi khàn đặc. Tôi ghét anh. Tôi ghét tất cả những gì liên quan đến anh. Lâm Gia Thành vẫn ôm chặt tôi. Anh ấy khẽ vuốt ve mái tóc tôi. Anh biết, anh chấp nhận tất cả. Em cứ ghét anh đi. Nhưng xin em, đừng rời xa anh. Hãy cho anh cơ hội để bù đắp cho em. Anh hứa, anh sẽ không bao giờ để em phải chịu bất kỳ đau khổ nào nữa. Tôi không biết tôi đã khóc trong vòng tay anh ấy bao lâu. Chỉ biết rằng, khi tôi bình tĩnh lại, tôi vẫn còn nằm gọn trong vòng tay anh ấy. Anh ấy vẫn ở đó, ôm chặt lấy tôi, bờ vai anh ấy hơi run rẩy. Tôi ngước nhìn anh ấy. Đôi mắt anh ấy đỏ hoe, khuôn mặt anh ấy đầy vẻ đau khổ và mệt mỏi. Anh ấy không nói gì nữa, chỉ đơn giản là ở đó, ôm lấy tôi, như thể sợ tôi sẽ tan biến bất cứ lúc nào. Dù tôi vẫn còn phẫn nộ, nhưng tôi không thể phủ nhận một điều, sự hiện diện của anh ấy, vòng tay của anh ấy, đã khiến tôi cảm thấy bớt cô đơn hơn. Tôi vẫn muốn rời đi, muốn thoát khỏi tất cả những đau khổ này. Nhưng tôi cũng biết, mình không thể làm gì lúc này. Tôi vẫn còn yếu ớt, và tôi vẫn còn mất trí nhớ. Có lẽ, tôi cần thời gian để bình tĩnh lại, để suy nghĩ, và để tìm ra sự thật. Và có lẽ, Lâm Gia Thành, người đàn ông này, cũng cần thời gian để chứng minh cho tôi thấy rằng anh ấy thực sự đã thay đổi. Tôi nhắm mắt lại, cảm nhận nhịp đập mạnh mẽ của trái tim anh ấy. Một nhịp đập chứa đầy sự hối lỗi, và cả một chút gì đó của tình yêu. Tôi không biết tương lai sẽ ra sao, nhưng tôi biết một chương mới trong cuộc đời tôi đã thực sự bắt đầu. Và nó sẽ không hề dễ dàng. Sau buổi cãi vã với Lâm Gia Thành và những lời nói của Hà My, tôi gần như sụp đổ. Mặc dù tôi không nhớ được chi tiết 5 năm đau khổ, nhưng sự thật về việc tôi bị lợi dụng, bị gả bán vì một âm mưu trả thù đã khiến tôi cảm thấy căm phẫn tột độ. Tôi khóa mình trong phòng, không muốn gặp bất cứ ai, kể cả Lâm Gia Thành. Anh ấy đứng ngoài cửa phòng tôi hàng giờ, gọi tên tôi,
xin lỗi tôi, nhưng tôi chỉ muốn được ở một mình. Tôi nằm cuộn tròn trên giường, nước mắt cứ thế tuôn rơi. Những lời Hà My nói cứ văng vẳng bên tai, cậu đã chịu đựng quá nhiều rồi, cái hôn nhân này, nó vốn dĩ là một vở kịch bẩn thỉu, và cả những dòng nhật ký đầy xót xa của tôi nữa. Tại sao anh không yêu em, dù chỉ một lần? Cả hòa quyện lại thành một nỗi đau nhói, dù không rõ ràng nhưng lại rất thật. Mãi đến tối, khi tôi đã mệt nhoài vì khóc, Lâm Gia Thành mới khẽ đẩy cửa bước vào. Anh ấy không nói gì, chỉ lặng lẽ đặt một bát cháo nóng hổi và một ly nước cam lên bàn cạnh giường. Anh ấy vẫn giữ khoảng cách, ngồi xuống chiếc ghế sofa gần đó, ánh mắt anh ấy dán chặt vào tôi, đầy vẻ lo lắng và hối lỗi. Em có muốn ăn chút gì không? Anh ấy hỏi, giọng khàn đặc. Em đã không ăn gì cả ngày rồi. Tôi không trả lời, chỉ quay mặt vào tường. Tôi không muốn nhìn anh ấy. Hình ảnh anh ấy trong tâm trí tôi bây giờ không còn là người đàn ông đáng thương, đang cố gắng chuộc lỗi, mà là một phần của cái âm mưu đã hủy hoại cuộc đời tôi. Lâm Gia Thành khẽ thở dài. Anh ấy đứng dậy, bước đến bên giường tôi, rồi từ từ quỳ xuống. Ngọc Lan, anh biết em đang rất giận anh. Anh biết anh đã làm em đau khổ. Nhưng anh thề, anh thật sự không biết gì về việc gia đình anh đã chèn ép cha em. Anh chỉ biết cha em đến cầu xin sự giúp đỡ, và ông ấy đã đề nghị cuộc hôn nhân này. Anh đã nghĩ đó chỉ là một sự trao đổi. Anh đã mù quáng vì thù hận, vì những lời nói dối của Trương Ý Nhi. Anh không hề biết có một âm mưu đen tối đằng sau. Tôi quay lại nhìn anh ấy. Đôi mắt anh ấy đỏ hoe, khuôn mặt anh ấy đầy sự đau khổ và tuyệt vọng. Tôi không biết liệu có nên tin anh ấy hay không, nhưng ánh mắt đó, sự đau khổ tột cùng đó, khiến tôi không thể hoàn toàn phủ nhận lời nói của anh ấy. Anh muốn em tin anh ấy nói, giọng anh ấy nghẹn ngào. Anh biết anh không xứng đáng với sự tin tưởng của em, nhưng anh sẽ làm tất cả để chứng minh cho em thấy, anh không phải là người đã lừa dối em. Anh sẽ tìm ra sự thật, anh sẽ khiến những kẻ đã làm hại em phải trả giá. Anh ấy ngừng lại, rồi tiếp tục, khi em bị tai nạn, anh đã rất hoảng sợ. Anh đã nghĩ anh sẽ mất em mãi mãi. Và sau đó, khi em mất trí nhớ, anh đã cảm thấy một nỗi ân hận tột cùng. Anh đã bắt đầu điều tra lại tất cả mọi chuyện, từ vụ hiến thận của mẹ anh, cho đến cuộc hôn nhân của chúng ta. Anh đã phát hiện ra Trương Ý Nhi là kẻ lừa đảo. Và bây giờ, anh sẽ không để yên cho bất cứ ai đã làm hại em nữa. Kể cả những kẻ đã đứng sau lưng Trương Ý Nhi, thao túng cô ta. Nghe anh ấy nhắc đến Trương Ý Nhi và vụ tai nạn của tôi, một ý nghĩ chợt lóe lên trong đầu tôi. Vụ tai nạn của tôi, có phải là do Trương Ý Nhi gây ra không? Lâm Gia Thành im lặng một lúc, ánh mắt anh ấy ánh lên một tia phức tạp. Anh cũng đang nghi ngờ điều đó. Anh đã yêu cầu cảnh sát điều tra kỹ lưỡng hơn về vụ tai nạn của em. Ban đầu họ kết luận là tai nạn bình thường, nhưng anh đã yêu cầu họ xem xét lại tất cả các camera an ninh, tất cả các nhân chứng. Anh linh cảm rằng có điều gì đó không ổn. Anh không tin đó chỉ là một vụ tai nạn ngẫu nhiên. Trái tim tôi đập nhanh hơn. Vậy ra, vụ tai nạn của tôi không phải là ngẫu nhiên. Nó là một phần của một âm mưu nào đó. Anh đã tìm thấy một vài manh mối. Lâm Gia Thành nói, giọng anh ấy trầm xuống. Có vẻ như Trương Ý Nhi không chỉ là kẻ lừa đảo. Cô ta còn có mối liên hệ với một thế lực khác, một thế lực đang muốn chống lại Lâm gia. Thế lực nào? Tôi hỏi, cảm thấy lạnh sống lưng. Anh ấy khẽ lắc đầu. Anh vẫn chưa thể xác định được chính xác. Nhưng tất cả các bằng chứng đều dẫn đến một đối thủ cũ của Lâm gia. Một người đã bị Lâm gia đánh bại cách đây nhiều năm. Có vẻ như họ muốn trả thù. Vậy Trương Ý Nhi, cô ta đang làm việc cho họ sao? Tôi hỏi, giọng tôi run rẩy. Đúng vậy. Lâm Gia Thành gật đầu. Anh đã phát hiện ra một số giao dịch tài chính bất thường giữa Trương Ý Nhi và một số công ty vỏ bọc liên quan đến kẻ thù cũ của Lâm gia. Cô ta không chỉ đơn thuần là muốn lừa dối anh để được ở bên anh. Cô ta còn có một mục đích khác, một mục đích lớn hơn nhiều.
Mọi thứ dần trở nên rõ ràng hơn, nhưng cũng đáng sợ hơn. Vụ tai nạn của tôi không phải là một sự tình cờ. Nó là một phần của một âm mưu trả thù lớn hơn, và tôi, Ngọc Lan, đã trở thành một con tốt thí trong ván cờ nguy hiểm này. Anh sẽ không để họ làm hại em nữa, Lâm Gia Thành nói, giọng anh ấy đầy sự kiên quyết. Anh đã tăng cường an ninh cho căn biệt thự này. Anh cũng đã cử người bảo vệ em ngày 24 tháng 7. Anh sẽ không để bất cứ ai chạm vào em nữa. Tôi nhìn anh ấy. Trong ánh mắt anh ấy, tôi thấy một sự bảo vệ mãnh liệt, một sự quyết tâm không gì lay chuyển được. Có lẽ anh ấy thực sự đã thay đổi. Có lẽ anh ấy thực sự muốn bảo vệ tôi. Vậy còn cha mẹ tôi? Tôi hỏi, giọng tôi nhỏ nhẹ. Anh có thể giúp tôi tìm họ không? Anh đã phái người đi tìm rồi. Anh ấy nói. Anh đã liên hệ với các thám tử tư giỏi nhất. Anh tin rằng không lâu nữa, chúng ta sẽ tìm được họ. Những lời nói của anh ấy khiến tôi cảm thấy một chút ấm áp. Ít nhất, anh ấy cũng đang cố gắng giúp tôi hàn gắn những mối quan hệ đã bị tổn thương. Đêm đó, tôi vẫn không thể ngủ được. Tôi cứ nghĩ mãi về những gì Lâm Gia Thành đã nói. Trương Ý Nhi, người bạn thân mà tôi từng tin tưởng, lại là một phần của âm mưu hãm hại tôi. Điều này thật khó chấp nhận. Và cái đối thủ cũ của Lâm Gia đó là ai? Họ muốn trả thù điều gì? Mọi thứ cứ như một cuốn tiểu thuyết trinh thám, nhưng lại là cuộc đời thực của tôi. Mấy ngày sau, Lâm Gia Thành vẫn tiếp tục điều tra. Anh ấy dành gần như toàn bộ thời gian của mình cho việc đó, chỉ chừa lại chút ít để chăm sóc tôi. Tôi thấy anh ấy gầy đi trông thấy, đôi mắt anh ấy luôn thâm quầng vì thiếu ngủ. Anh ấy đang dồn hết sức lực để tìm ra sự thật, để bảo vệ tôi. Một buổi sáng, Lâm Gia Thành bước vào phòng tôi, khuôn mặt anh ấy đầy vẻ nghiêm trọng. Ngọc Lan, anh đã có thêm thông tin. Anh ấy nói, giọng anh ấy trầm xuống. Vụ tai nạn của em không phải là ngẫu nhiên. Trái tim tôi thắt lại. Tôi đã linh cảm điều đó, nhưng nghe anh ấy nói ra, tôi vẫn cảm thấy rùng mình. Chúng ta đã tìm thấy một nhân chứng quan trọng. Lâm Gia Thành tiếp tục. Một người lái xe tải, người đã tông vào em. Anh ta khai rằng đã có người thuê anh ta làm điều đó. Người đó đã đưa cho anh ta một khoản tiền lớn và yêu cầu anh ta tông vào chiếc xe của em. Tôi cảm thấy lạnh toát sống lưng. Có người cố ý hại tôi. Và người đó đã được Trương Ý Nhi liên lạc. Lâm Gia Thành nói, giọng anh ấy đầy sự căm phẫn. Chúng tôi đã tìm thấy bằng chứng liên lạc giữa Trương Ý Nhi và tài xế đó. Có vẻ như cô ta là người đã trực tiếp dàn dựng vụ tai nạn. Nước mắt tôi trào ra. Trương Ý Nhi, tại sao cô ấy lại có thể làm một việc tàn nhẫn đến vậy? Chúng tôi là bạn thân mà. Cô ta muốn em chết. Lâm Gia Thành siết chặt nắm tay. Cô ta muốn loại bỏ em khỏi cuộc đời anh. Và có lẽ cô ta cũng muốn loại bỏ em khỏi thế giới này. Nhưng tại sao? Tôi hỏi, giọng tôi nghẹn lại. Tại sao cô ta lại làm vậy? Anh ấy thở dài. Có lẽ là vì thù hận. Hoặc có lẽ có người đã xúi giục cô ta. Chúng ta vẫn đang điều tra xem ai là kẻ đứng sau Trương Ý Nhi. Nhưng anh có linh cảm rằng đó là kẻ thù cũ của Lâm gia. Mọi thứ trở nên quá sức chịu đựng đối với tôi. Tai nạn, mất trí nhớ, sự ghẻ lạnh của chồng, và bây giờ là âm mưu ám sát. Tôi cảm thấy mình đang bị cuốn vào một vòng xoáy không lối thoát. Anh sẽ không để họ làm hại em nữa. Lâm Gia Thành ôm chặt lấy tôi, anh ấy khẽ vuốt ve mái tóc tôi. Anh hứa, anh sẽ bảo vệ em bằng mọi giá. Anh sẽ không để bất cứ ai động vào em. Tôi vùi mặt vào ngực anh ấy, khóc nức nở. Trong vòng tay anh ấy, tôi cảm thấy một chút an toàn, dù mọi thứ vẫn còn rất mông lung. Tôi biết rằng cuộc đời tôi đã thay đổi hoàn toàn. Và tôi cũng biết rằng Lâm Gia Thành, người đàn ông này, sẽ là người đồng hành cùng tôi trên chặng đường đầy nguy hiểm phía trước. Dù tôi có tha thứ cho anh ấy hay không, nhưng ít nhất tôi biết rằng anh ấy đang ở đây, bên cạnh tôi, và anh ấy đang chiến đấu vì tôi. Đó là điều duy nhất tôi có thể bám víu vào lúc này.
Những ngày sau đó trôi qua, trong không khí căng thẳng. Lâm Gia Thành dồn toàn bộ tâm sức vào việc điều tra vụ tai nạn của tôi và truy tìm những kẻ đứng sau Trương Ý Nhi. Anh ấy gần như không ngủ, khuôn mặt anh ấy ngày càng hốc hác, nhưng ánh mắt anh ấy thì luôn kiên định, đầy quyết tâm. Tôi biết anh ấy đang cố gắng hết sức để bảo vệ tôi, để tìm ra sự thật. Dù vẫn còn những khúc mắc và tổn thương trong lòng, nhưng tôi không thể phủ nhận rằng sự hiện diện của anh ấy, sự bảo vệ của anh ấy đã khiến tôi cảm thấy an toàn hơn rất nhiều. Một buổi chiều u ám, trời mưa tầm tã, Lâm Gia Thành bước vào phòng tôi, khuôn mặt anh ấy tái nhợt, ánh mắt anh ấy đầy sự kinh hoàng. Anh ấy không nói gì, chỉ lặng lẽ ngồi xuống chiếc ghế cạnh giường, nhìn tôi với một ánh mắt đầy phức tạp. Có chuyện gì vậy? Tôi hỏi, cảm thấy một nỗi sợ hãi len lỏi trong lòng. Dáng vẻ của anh ấy khiến tôi linh cảm có điều gì đó rất tồi tệ đã xảy ra. Anh ấy khẽ thở dài, một tiếng thở dài nặng nề mang theo biết bao nỗi đau. Ngọc Lan, anh đã tìm ra rồi, sự thật về vụ nổ năm xưa. Vụ nổ năm xưa, trái tim tôi bỗng nhiên đập mạnh. Đó là vụ nổ đã cướp đi sinh mạng của cha Lâm Gia Thành, và cũng là lý do anh ấy mang vết sẹo trên tay. Tôi đã từng đọc trong nhật ký của mình rằng anh ấy bị thương nặng trong vụ nổ đó. Có chuyện gì? Tôi hỏi, giọng tôi run run. Lâm Gia Thành ngước nhìn tôi, đôi mắt anh ấy đỏ hoe. Vụ nổ năm xưa không phải là tai nạn, nó là một vụ ám sát, và người đã cứu anh chính là em. Lời nói của anh ấy như một tiếng sét đánh ngang tai tôi. Tôi cứu anh ấy. Trong vụ nổ đó, toàn bộ cơ thể tôi cứng đờ, không thể tin vào những gì mình vừa nghe. Không thể nào, tôi thì thầm. Tôi không nhớ gì cả. Tôi không thể nào cứu anh ấy được. Lâm Gia Thành đứng dậy, anh ấy đi đến bên cửa sổ, nhìn ra ngoài màn mưa. Anh đã nghĩ rất nhiều về nó. Anh đã tìm lại tất cả những hồ sơ cũ, những bản báo cáo điều tra về vụ nổ đó. Lúc đó, anh còn quá nhỏ, anh không nhớ rõ chi tiết. Nhưng anh nhớ rằng, có một cô bé đã lao vào đám cháy, kéo anh ra khỏi đó. Cô bé đó đã bị bỏng rất nặng, nhưng cô bé vẫn cố gắng cứu anh. Anh ấy quay lại nhìn tôi, ánh mắt anh ấy đầy sự hối lỗi và đau khổ tột cùng. Anh đã không nhận ra em. Anh đã bị che mắt bởi nỗi đau mất cha, bởi sự thù hận. Anh đã luôn nghĩ rằng ân nhân của anh là một cô gái khác. Nhưng bây giờ, khi anh đã tìm lại được tất cả các bằng chứng, anh đã nhận ra. Chính là em, Ngọc Lan. Em chính là cô gái đã cứu anh trong vụ nổ năm xưa. Anh ấy đi đến bên tôi, quỳ sụp xuống, nắm lấy tay tôi, bàn tay anh ấy run rẩy. Anh đã tìm thấy một đoạn video camera an ninh đã bị xóa, nhưng các chuyên gia đã khôi phục lại được. Trong đó, anh thấy rõ hình ảnh một cô bé nhỏ nhắn, lao vào đám cháy, và kéo anh ra ngoài. Dù khuôn mặt cô bé bị che khuất bởi khói bụi và vết bỏng, nhưng anh đã nhận ra, đó chính là em. Chiếc vòng tay em luôn đeo, và cả vết sẹo ở cổ tay em nữa. Anh ấy đưa tay chạm vào vết sẹo mờ nhạt trên cổ tay tôi. Vết sẹo này, nó là minh chứng cho sự hy sinh của em. Anh đã quá ngu ngốc, quá mù quáng để không nhận ra điều đó. Nước mắt anh ấy trào ra, lăn dài trên má. Anh ấy cúi đầu, vùi mặt vào tay tôi, và khóc nức nở. Tiếng khóc của một người đàn ông mạnh mẽ, kiên cường, giờ đây lại vỡ òa trong sự ân hận và đau khổ. Anh xin lỗi, Ngọc Lan, anh xin lỗi, anh là một thằng khốn nạn, anh đã hiểu lầm em, anh đã đối xử tệ bạc với em, anh đã để em sống trong địa ngục suốt 5 năm qua, trong khi em lại là ân nhân cứu mạng của anh, em là người đã cứu anh, em là người đã hy sinh vì anh. Những lời thú tội của anh ấy, từng lời từng chữ như những nhát dao đâm thẳng vào tim tôi. Tôi nhìn anh ấy, người đàn ông đang quỳ gối trước mặt tôi, khóc nức nở như một đứa trẻ. Nỗi đau trong lòng tôi bỗng nhiên trỗi dậy, những cảm xúc mà tôi đã quên bỗng ùa về. Những hình ảnh mờ ảo về một đám cháy lớn, về một cậu bé đang nằm bất động, và về một nỗi đau bỏng rát trên cơ thể. Tôi đưa tay lên, khẽ chạm vào mái tóc anh ấy. Anh đứng dậy đi.
Anh ấy ngẩng đầu lên, đôi mắt anh ấy đỏ hoe, đầy vẻ tuyệt vọng. Anh không dám đứng dậy, Ngọc Lan. Anh không xứng đáng. Anh đã gây ra quá nhiều đau khổ cho em. Anh đã không tin em, không yêu em. Anh đã là một kẻ tồi tệ. Tại sao anh không nói với tôi sớm hơn? Tôi hỏi, giọng tôi nghẹn lại. Tôi muốn biết tại sao anh ấy lại giấu tôi về vụ nổ đó, về việc tôi đã cứu anh ấy. Anh ấy khẽ thở dài, rồi kể, khi anh tỉnh lại sau vụ nổ, anh đã bị chấn động tâm lý nặng. Anh không nhớ rõ chi tiết, anh chỉ nhớ rằng có một cô bé đã cứu anh. Sau đó, Trương Ý Nhi xuất hiện, cô ta đã kể lại câu chuyện một cách rất chân thật, khiến anh tin tưởng tuyệt đối rằng cô ta chính là ân nhân của anh. Anh đã bị che mắt bởi nỗi đau, bởi sự biết ơn giả tạo. Anh đã không điều tra kỹ càng hơn. Anh đã nghĩ rằng cô ta là người đã hy sinh vì anh, và anh đã quyết tâm báo đáp cô ta bằng mọi giá. Và vì thế, anh đã tin cô ta là ân nhân, và anh đã ghét tôi. Anh ấy gật đầu, ánh mắt anh ấy đầy sự hối lỗi. Anh đã bị lừa gạt. Anh đã bị cô ta và những kẻ đứng sau lưng cô ta thao túng. Anh đã nghĩ em là kẻ giả tạo, lợi dụng tình cảnh của Lâm gia để leo lên. Anh đã nghĩ em là người đã cướp công của Trương Ý Nhi. Anh đã mù quáng đến mức không nhìn thấy sự thật. Anh ấy siết chặt tay tôi. Anh xin lỗi Ngọc Lan. Anh xin lỗi vì đã làm em đau khổ đến vậy. Anh xin lỗi vì đã không tin em. Anh xin lỗi vì đã không trân trọng em. Anh là một thằng đần độn. Em có thể tha thứ cho kẻ đần độn này không? Nước mắt tôi lại tuôn rơi. Lần này, không phải là nước mắt của nỗi đau, mà là nước mắt của sự giải thoát. Sự thật đã được phơi bày. Tất cả những hiểu lầm, tất cả những bí mật, giờ đây đều đã được làm sáng tỏ. Tôi đã hiến thận cho mẹ anh ấy, tôi đã cứu anh ấy trong vụ nổ. Tôi không phải là kẻ lợi dụng, không phải là kẻ giả tạo. Tôi không biết. Tôi nói, giọng tôi nghẹn ngào. Tôi không biết liệu tôi có thể tha thứ cho anh hay không. Anh ấy ngước nhìn tôi, ánh mắt anh ấy đầy vẻ van nài. Anh không dám cầu xin sự tha thứ của em ngay lúc này. Anh biết tội lỗi của anh quá lớn. Anh chỉ muốn được bù đắp cho em. Anh sẽ làm mọi thứ để em được hạnh phúc. Anh sẽ dùng cả cuộc đời này để chứng minh tình yêu của anh dành cho em. Anh sẽ không bao giờ rời xa em nữa. Tôi nhìn anh ấy, nhìn khuôn mặt đầy nước mắt và sự hối lỗi của anh ấy. Trái tim tôi bỗng nhiên mềm đi. Dù tôi đã chịu đựng rất nhiều đau khổ vì anh ấy, nhưng tôi cũng biết rằng anh ấy cũng đang phải chịu đựng nỗi đau lớn lao vì sự mù quáng của mình. Tôi đưa tay lên, khẽ lau nước mắt trên má anh ấy. Anh đứng dậy đi Lâm Gia Thành. Anh ấy từ từ đứng dậy, ánh mắt anh ấy vẫn dán chặt vào tôi. Chúng ta hãy bắt đầu lại. Tôi nói, giọng tôi nhỏ nhẹ, nhưng đầy sự kiên quyết. Hãy cho tôi thời gian, và hãy cho anh cơ hội để chứng minh tình yêu của anh. Ánh mắt Lâm Gia Thành bỗng bừng sáng. Một nụ cười nhẹ hiện lên trên khuôn mặt anh ấy. Nụ cười đầu tiên tôi thấy anh ấy nở một cách thật lòng kể từ khi tôi tỉnh dậy. Cảm ơn em Ngọc Lan. Anh ấy nói, giọng anh ấy nghẹn ngào. Cảm ơn em vì đã cho anh cơ hội. Anh sẽ không bao giờ làm em thất vọng nữa. Anh hứa. Anh ấy khẽ ôm lấy tôi, vòng tay anh ấy dịu dàng nhưng đầy sự bảo vệ. Tôi vùi mặt vào ngực anh ấy, cảm nhận nhịp đập mạnh mẽ của trái tim anh ấy. Trong khoảnh khắc đó, tôi không còn cảm thấy cô đơn nữa. Tôi biết rằng, dù hành trình phía trước còn nhiều khó khăn, nhưng tôi sẽ không phải đối mặt với nó một mình. Anh ấy sẽ ở đây, bên cạnh tôi, để cùng tôi đối mặt với tất cả. Đêm đó, tôi ngủ rất ngon. Lần đầu tiên sau nhiều ngày, tôi không còn bị ám ảnh bởi những nỗi sợ hãi hay lo lắng. Tôi biết rằng, dù ký ức về quá khứ vẫn còn mờ ảo, nhưng một chương mới đã thực sự bắt đầu. Một chương của sự tha thứ, của sự hàn gắn, và của tình yêu. Và tôi tin rằng, lần này, chúng tôi sẽ xây dựng một câu chuyện tình yêu thật sự, một câu chuyện không còn bóng dáng của sự hiểu lầm hay thù hận. Ánh nắng ban mai xuyên qua khung cửa sổ lớn, rọi sáng căn phòng ngủ ấm áp của biệt thự Lâm gia. Tôi vươn vai,
cảm nhận sự dễ chịu sau một giấc ngủ sâu hiếm hoi. Từ sau ngày Lâm Gia Thành thú nhận tất cả và quỳ gối xin lỗi, gánh nặng trong lòng tôi dường như đã vơi đi rất nhiều. Dù tôi vẫn chưa thể nhớ lại hoàn toàn, nhưng việc biết được sự thật, biết được tôi không phải là kẻ lợi dụng, đã giúp tôi cảm thấy nhẹ nhõm hơn bao giờ hết. Tôi biết mình vẫn còn một chặng đường dài để hàn gắn những vết thương, nhưng ít nhất tôi không còn cảm thấy đơn độc nữa. Tôi mở mắt, nhìn sang bên cạnh. Chiếc gối của Lâm Gia Thành đã trống. Anh ấy đã dậy từ sớm. Từ khi tôi quay về biệt thự, anh ấy luôn là người dậy sớm nhất, chuẩn bị bữa sáng và sắp xếp công việc để có thể dành nhiều thời gian nhất cho tôi. Sự thay đổi của anh ấy khiến tôi cảm thấy bất ngờ và đôi khi còn có chút bối rối. Tổng tài Lâm Gia Thành quyền lực, lạnh lùng ngày nào, giờ đây lại tỉ mỉ chăm sóc tôi từng ly từng tí, như thể tôi là một báu vật dễ vỡ. Tôi bước xuống giường, đi vào phòng tắm. Sau khi vệ sinh cá nhân, tôi chọn một chiếc váy lụa màu xanh pastel, nhẹ nhàng và thoải mái. Khi tôi bước xuống phòng ăn, mùi cà phê thơm lừng và mùi bánh mì nướng đã lan tỏa khắp không gian. Lâm Gia Thành đang đứng trong bếp, quay lưng lại phía tôi, tập trung vào việc chuẩn bị bữa sáng. Anh ấy mặc một chiếc áo sơ mi trắng đơn giản, tay áo xắn cao, để lộ cánh tay rắn chắc. Hình ảnh này thật khác với hình ảnh tổng tài lịch lãm, xa cách mà tôi từng biết. Chào buổi sáng, Lâm Tổng. Tôi khẽ nói, giọng tôi vẫn còn chút ngập ngừng khi gọi anh ấy bằng danh xưng đó. Anh ấy giật mình quay lại, nụ cười rạng rỡ hiện lên trên khuôn mặt. Em dậy rồi sao? Mau lại đây, bữa sáng đã sẵn sàng rồi. Anh ấy kéo ghế cho tôi, rồi tự tay múc một bát cháo yến mạch nóng hổi. Anh đã làm món cháo yến mạch mà em thích, có cả chút trái cây tươi nữa. Tôi nhìn bát cháo, cảm thấy một chút gì đó ấm áp len lỏi trong lòng. Anh ấy biết tôi thích cháo yến mạch sao? Điều này khiến tôi bất ngờ. Có lẽ, trong 5 năm đó, dù ghẻ lạnh tôi, anh ấy vẫn để ý đến những thói quen nhỏ của tôi. Cảm ơn anh, tôi khẽ nói, rồi bắt đầu ăn. Cháo yến mạch thơm ngon, nóng hổi, xua đi cái lạnh của buổi sáng. Trong bữa ăn, Lâm Gia Thành không ngừng hỏi han tôi. Tối qua em ngủ có ngon không? Vết thương có đau không? Em có muốn đi đâu chơi không? Tôi trả lời anh ấy một cách chậm rãi. Tôi cảm nhận được sự quan tâm chân thành từ anh ấy. Dù tôi vẫn giữ một khoảng cách nhất định, nhưng tôi đã bắt đầu mở lòng hơn. Tôi không còn giấu mình trong phòng hay né tránh anh ấy nữa. Tôi lắng nghe những câu chuyện anh ấy kể về công việc, về những chuyến đi, và đôi khi tôi còn hỏi anh ấy vài câu. Sau bữa sáng, Lâm Gia Thành đưa tôi ra vườn. Anh ấy chỉ cho tôi những loài hoa mà anh ấy đã trồng, những cây cảnh mà anh ấy đã chăm sóc. Anh ấy nói về những dự định của mình, về việc muốn biến khu vườn này thành một nơi thật đẹp, thật bình yên cho tôi. Trước đây, anh không quan tâm đến những điều này. Anh ấy nói, giọng anh ấy đầy sự hối lỗi. Anh chỉ biết vùi đầu vào công việc. Anh đã bỏ lỡ quá nhiều thứ. Anh đã bỏ lỡ em. Tôi nhìn anh ấy. Trong ánh mắt anh ấy, tôi thấy một sự chân thành mà tôi chưa từng thấy trước đây. Một Lâm Gia Thành đang cố gắng thay đổi, cố gắng trở thành một người tốt hơn vì tôi. Anh có vẻ rất thích nấu ăn. Tôi hỏi, cố gắng chuyển chủ đề, vì những lời nói của anh ấy khiến tôi cảm thấy hơi bối rối. Anh ấy mỉm cười, nụ cười nhẹ nhàng. Anh đã học nấu ăn từ khi em gặp tai nạn. Anh muốn tự tay chăm sóc em. Anh muốn em được ăn những món ngon nhất do chính tay anh nấu. Trái tim tôi lại bất giác rung động. Một tổng tài lừng lẫy, lại vì tôi mà xuống bếp học nấu ăn. Điều này thật khó tin, nhưng lại rất thật. Chiều hôm đó, Lâm Gia Thành đề nghị tự tay chuẩn bị bữa tối. Tôi ban đầu hơi ngạc nhiên, nhưng rồi cũng gật đầu đồng ý. Anh ấy vào bếp, đeo tạp dề, và bắt đầu lúi húi với những nguyên liệu. Tôi ngồi ở bàn ăn, nhìn anh ấy. Anh ấy trông thật vụng về, nhưng lại rất đáng yêu. Anh ấy lóng ngóng thái rau, suýt nữa thì cắt vào tay. Tôi bật cười khẽ. Cẩn thận đó, tôi nhắc nhở. Anh ấy quay lại nhìn tôi,
Khuôn mặt anh ấy lấm lem chút bột mì, nhưng ánh mắt anh ấy lại sáng bừng. Anh sẽ cẩn thận, anh không muốn làm em lo lắng. Anh ấy tiếp tục công việc của mình. Tôi thấy anh ấy tập trung cao độ, mồ hôi lấm tấm trên trán. Anh ấy đọc công thức từ điện thoại, rồi lại thử nếm. Anh ấy làm mọi thứ một cách tỉ mỉ, như thể đang thực hiện một dự án quan trọng của tập đoàn. Bỗng nhiên, tôi nghe thấy tiếng á nhỏ từ trong bếp. Tôi vội vàng chạy vào. Lâm Gia Thành đang đứng đó, tay anh ấy ôm lấy ngón tay cái, khuôn mặt anh ấy nhăn nhó. Một giọt máu nhỏ đang rỉ ra từ đầu ngón tay anh ấy. Anh có sao không? Tôi lo lắng hỏi, vội vàng chạy đến. Anh ấy lắc đầu, cố nặn ra một nụ cười. Không sao, anh chỉ hơi vụng về chút thôi, chắc là bị dao cứa nhẹ. Tôi nhìn ngón tay anh ấy, rồi nhìn anh ấy. Anh ấy vẫn cố gắng tươi cười, như thể muốn trấn an tôi. Nhưng tôi thấy rõ sự đau đớn trong mắt anh ấy. Tôi vội vàng lấy hộp cứu thương, rồi kéo tay anh ấy lại. Tôi nhẹ nhàng khử trùng vết thương, rồi băng bó lại cho anh ấy. Anh ấy vẫn ngồi đó, im lặng nhìn tôi, ánh mắt anh ấy đầy sự dịu dàng. Anh không quen làm việc bếp núc, mà lại cố chấp làm gì. Tôi khẽ trách móc, giọng tôi có chút gì đó xót xa. Anh ấy mỉm cười. Anh muốn tự tay nấu cho em ăn. Anh muốn bù đắp cho những gì anh đã gây ra cho em. Chỉ cần em vui, anh làm gì cũng được. Trái tim tôi lại rung động một lần nữa. Người đàn ông này, anh ấy đang thực sự thay đổi. Anh ấy đang cố gắng chứng minh tình yêu của mình bằng những hành động nhỏ nhặt nhất. Sau khi băng bó xong, anh ấy vẫn nhất quyết tiếp tục nấu ăn. Tôi không nói gì nữa, chỉ đứng bên cạnh nhìn anh ấy. Tôi thấy anh ấy cẩn thận hơn rất nhiều, nhưng vẫn không tránh khỏi những lúc lóng ngóng. Dù vậy, anh ấy vẫn kiên trì, không bỏ cuộc. Cuối cùng, bữa tối cũng được hoàn thành. Đó là món mì Ý sốt cà chua đơn giản, nhưng lại thơm ngon đến lạ. Anh ấy bày biện ra bàn, rồi kéo ghế cho tôi. Mời em nếm thử. Anh ấy nói, ánh mắt anh ấy đầy vẻ mong chờ. Tôi nếm thử một miếng, và tôi bất ngờ. Món mì Ý không chỉ ngon, mà còn có hương vị rất đặc biệt, hương vị của sự tận tâm và tình yêu. Ngon lắm, tôi thật lòng khen ngợi. Anh ấy nhìn tôi, ánh mắt anh ấy bừng sáng. Thật sao? Em thấy ngon là anh vui rồi. Chúng tôi ngồi ăn cùng nhau. Bữa ăn đơn giản, nhưng lại tràn ngập tiếng cười và những câu chuyện. Lâm Gia Thành kể cho tôi nghe những câu chuyện hài hước về những lần anh ấy tự học nấu ăn, những lần anh ấy suýt làm cháy bếp. Anh ấy không còn vẻ nghiêm nghị hay xa cách, mà thay vào đó là một sự ấm áp, gần gũi. Tôi nhìn anh ấy, người đàn ông đang ngồi đối diện tôi, với khuôn mặt lấm lem chút bột mì và ngón tay được băng bó. Anh ấy trông thật vụng về, nhưng lại rất đáng yêu. Tôi cảm nhận được một điều gì đó đang dần nảy nở trong lòng tôi, một cảm xúc mà tôi chưa từng trải qua kể từ khi mất trí nhớ. Đó không phải là tình yêu bốc đồng như trong cuốn nhật ký, mà là một sự tin tưởng, một sự trân trọng. Khi đêm xuống, Lâm Gia Thành đưa tôi lên phòng. Anh ấy không rời đi ngay, mà ngồi cạnh giường tôi, đọc sách cho tôi nghe. Giọng anh ấy trầm ấm, nhẹ nhàng, khiến tôi cảm thấy dễ chịu và bình yên. Dần dần, tôi chìm vào giấc ngủ, với tiếng nói của anh ấy vẫn văng vẳng bên tai. Tôi biết, hành trình để hàn gắn mọi thứ sẽ còn rất dài. Tôi vẫn chưa thể hoàn toàn tha thứ cho anh ấy, và tôi vẫn còn những tổn thương trong lòng. Nhưng tôi cũng biết rằng, Lâm Gia Thành đang cố gắng hết sức để bù đắp cho tôi. Anh ấy đang chứng minh tình yêu của mình bằng hành động, chứ không chỉ bằng lời nói. Và điều đó, đối với tôi là quan trọng nhất lúc này. Tôi không biết tương lai sẽ ra sao, nhưng tôi sẽ cho anh ấy một cơ hội. Một cơ hội để anh ấy chứng minh tình yêu của mình, và một cơ hội để tôi tìm lại hạnh phúc, tìm lại chính mình. Tôi tin rằng, dưới sự chăm sóc và tình yêu của anh ấy, những vết thương trong lòng tôi sẽ dần được chữa lành. Và có lẽ, một ngày nào đó, tôi sẽ lại yêu anh ấy, một tình yêu thật sự, một tình yêu không còn bóng dáng của sự ghẻ lạnh hay hiểu lầm. Những ngày sau đó,
Cuộc sống của tôi tại biệt thự Lâm gia tuy có phần bình yên hơn nhờ sự chăm sóc tận tình của Lâm Gia Thành, nhưng tôi vẫn cảm thấy một nỗi bất an lơ lửng. Tôi biết Trương Ý Nhi và những kẻ đứng sau cô ta vẫn đang rình rập và Lâm Gia Thành vẫn đang ngày đêm điều tra. Sự căng thẳng trong ánh mắt anh ấy đôi khi khiến tôi giật mình. Anh ấy cố gắng che giấu, nhưng tôi cảm nhận được rằng anh ấy đang phải đối mặt với một cuộc chiến cam go. Một buổi chiều, khi tôi đang ngồi trong phòng khách, Lâm Gia Thành bước vào, trên tay anh ấy là một tập tài liệu dày cộp. Khuôn mặt anh ấy nghiêm trọng hơn bao giờ hết, ánh mắt anh ấy đầy vẻ mệt mỏi nhưng cũng rực lửa. Ngọc Lan, anh đã tìm ra tất cả rồi. Anh ấy nói, giọng anh ấy trầm thấp, đầy vẻ căng thẳng. Trái tim tôi đập thình thịch, tôi biết đây là lúc đối mặt với sự thật cuối cùng. Có chuyện gì? Tôi hỏi, cố gắng giữ giọng mình bình tĩnh. Lâm Gia Thành ngồi xuống đối diện tôi, đặt tập tài liệu lên bàn. Trương Ý Nhi, cô ta không chỉ là kẻ lừa đảo, cô ta còn là một phần của một âm mưu lớn hơn do kẻ thù cũ của Lâm Gia dàn dựng. Em có nhớ tên tập đoàn đối thủ cũ của Lâm Gia không? Đó là tập đoàn Hắc Long do Trần Hạo Thiên đứng đầu. Trần Hạo Thiên, cái tên này thoáng quen thuộc, nhưng tôi không thể nhớ rõ chi tiết. Tôi khẽ lắc đầu. Anh ta là một kẻ tàn nhẫn, luôn muốn trả thù Lâm Gia vì đã khiến tập đoàn của anh ta phá sản nhiều năm trước. Lâm Gia Thành giải thích, Trương Ý Nhi là con gái của Trần Hạo Thiên. Cô ta đã được anh ta gửi gắm vào Lâm Gia từ rất lâu, với mục đích tiếp cận anh, chiếm đoạt tài sản, và cuối cùng là hủy hoại Lâm Gia từ bên trong. Tôi bàng hoàng, Trương Ý Nhi là con gái của Trần Hạo Thiên. Bạn thân của tôi lại là con gái của kẻ thù Lâm Gia. Và cô ta được cài cắm để hủy hoại chúng tôi. Mọi thứ thật sự vượt quá sức tưởng tượng của tôi. Vậy còn việc cô ta tự nhận là ân nhân của mẹ anh thì sao? Tôi hỏi, giọng tôi run rẩy. Đó là một phần trong kế hoạch của cô ta. Lâm Gia Thành nói, ánh mắt anh ấy đầy sự căm phẫn. Cô ta biết mẹ anh đã có di chúc muốn anh kết hôn với ân nhân cứu mạng của bà ấy. Nên cô ta đã giả mạo, tự nhận mình là người hiến thận. Cô ta đã tận dụng sự đau khổ và sự cả tin của anh để khiến anh tin cô ta là ân nhân và từ đó dễ dàng tiếp cận anh hơn. Và sau đó, cô ta đã lợi dụng anh để đối xử tệ bạc với em, để em phải sống trong đau khổ. Anh ấy ngừng lại, rồi tiếp tục, cha em, ông ấy không phải bị Lâm Gia chèn ép. Đúng là công ty của ông ấy gặp khó khăn, nhưng chính Trương Ý Nhi và Trần Hạo Thiên đã giật dây, gây sức ép để ông ấy phải tìm đến Lâm Gia cầu cứu. Họ muốn tạo ra một kịch bản hoàn hảo để đẩy em vào cuộc hôn nhân này, để anh ghét em và để em phải chịu đựng. Cả là một âm mưu được dàn dựng công phu nhằm hủy hoại cả em và Lâm Gia. Nước mắt tôi trào ra, tôi đã bị lừa dối một cách trắng trợn. Người bạn thân mà tôi từng tin tưởng lại là kẻ chủ mưu, kẻ đã đẩy tôi vào địa ngục. Và cha tôi, ông ấy cũng là nạn nhân của âm mưu này. Vậy vụ tai nạn của tôi cũng là do cô ta gây ra. Tôi hỏi, giọng tôi nghẹn lại. Lâm Gia Thành gật đầu, ánh mắt anh ấy đầy sự đau khổ và căm phẫn. Đúng vậy. Khi cô ta biết anh bắt đầu nghi ngờ về việc hiến thận và anh bắt đầu quan tâm đến em hơn, cô ta đã sợ hãi. Cô ta sợ rằng sự thật sẽ bị phơi bày và kế hoạch của cô ta sẽ đổ bể. Nên cô ta đã ra tay. Cô ta đã thuê người để gây ra vụ tai nạn đó với mục đích loại bỏ em vĩnh viễn. Tôi rùng mình. Trương Ý Nhi lại có thể tàn nhẫn đến vậy sao? Cô ta không chỉ muốn tôi đau khổ mà còn muốn lấy mạng tôi. Nỗi sợ hãi và căm hận dâng lên trong lòng tôi. Vậy còn việc tôi mất trí nhớ? Tôi hỏi. Đó là một điều may mắn trong cái rủi ro. Lâm Gia Thành nói. Cô ta không ngờ em lại sống sót và còn mất trí nhớ. Điều đó đã khiến kế hoạch của cô ta bị đảo lộn. Nhưng cũng chính vì em mất trí nhớ, anh mới có cơ hội điều tra lại tất cả mọi chuyện một cách kỹ lưỡng hơn và cuối cùng đã tìm ra sự thật. Anh ấy đưa tập tài liệu cho tôi. Đây là tất cả những bằng chứng.
Từ các giao dịch tài chính, ghi âm cuộc gọi, đến lời khai của những kẻ đã bị cô ta thuê mướn. Cả đều chỉ ra Trương Ý Nhi và Trần Hạo Thiên là kẻ chủ mưu. Tôi lướt qua những trang tài liệu, từng bằng chứng một như những mũi kim đâm vào tim tôi. Tôi không thể tin được rằng một người bạn thân lại có thể độc ác đến mức này. Anh đã báo cảnh sát rồi, Lâm Gia Thành nói, giọng anh ấy đầy sự lạnh lùng. Trần Hạo Thiên và Trương Ý Nhi đã bị bắt. Họ sẽ phải trả giá cho tất cả những gì họ đã gây ra. Không chỉ cho em, mà còn cho Lâm gia và cho cả mẹ anh. Nghe anh ấy nói rằng họ đã bị bắt, tôi cảm thấy một nỗi nhẹ nhõm vô cùng. Cuối cùng, những kẻ đã làm hại tôi, đã hủy hoại cuộc đời tôi, cũng đã phải đối mặt với công lý. Cảm ơn anh, tôi khẽ nói, nước mắt vẫn còn đọng trên khóe mi. Cảm ơn anh vì đã tìm ra sự thật. Lâm Gia Thành khẽ nắm lấy tay tôi, ánh mắt anh ấy đầy sự dịu dàng. Đừng nói cảm ơn anh, Ngọc Lan. Đây là điều anh phải làm. Anh đã nợ em quá nhiều. Anh đã gây ra quá nhiều đau khổ cho em. Anh sẽ dùng cả cuộc đời này để bù đắp cho em. Anh ấy kéo tôi vào lòng, ôm chặt lấy tôi. Vòng tay anh ấy ấm áp và vững chãi, khiến tôi cảm thấy được an toàn. Tôi vùi mặt vào ngực anh ấy, khóc nức nở. Nước mắt của sự giải thoát, của sự căm hận và cả của sự mất mát. Sau khi bình tĩnh lại, tôi ngẩng đầu lên nhìn anh ấy. Vậy còn cha mẹ tôi, anh đã tìm thấy họ chưa? Lâm Gia Thành mỉm cười nhẹ. Anh có tin tốt cho em. Anh đã tìm thấy cha mẹ em rồi. Họ đang sống ở một vùng quê yên bình, cách đây không xa. Anh đã nói chuyện với họ, và họ đang rất mong được gặp em. Một cảm giác vui mừng dâng trào trong lòng tôi. Cha mẹ, tôi sẽ được gặp lại họ. Sau tất cả những đau khổ, cuối cùng tôi cũng có thể tìm lại được những người thân yêu của mình. Anh sẽ đưa em đi gặp họ ngay bây giờ. Lâm Gia Thành nói, ánh mắt anh ấy đầy vẻ hạnh phúc. Tôi gật đầu, trái tim tôi đập thình thịch vì mong chờ. Tôi biết đây là một khởi đầu mới, một khởi đầu thực sự cho cuộc đời tôi. Trên đường đến vùng quê, Lâm Gia Thành vẫn nắm chặt tay tôi. Anh ấy không nói gì nhiều, chỉ thỉnh thoảng liếc nhìn tôi, ánh mắt anh ấy đầy sự quan tâm và yêu thương. Tôi nhìn ra ngoài cửa sổ, ngắm nhìn cảnh vật đang lướt qua. Cảnh đồng quê yên bình, những cánh đồng lúa xanh mướt và những ngôi nhà tranh đơn sơ. Mọi thứ thật khác biệt so với cuộc sống ồn ào ở thành phố, và nó khiến tôi cảm thấy bình yên đến lạ. Khi chiếc xe dừng lại trước một ngôi nhà nhỏ, mái ngói đỏ tươi, tôi thấy cha mẹ tôi đang đứng chờ ở sân. Khuôn mặt họ đã in hẳn dấu vết thời gian, nhưng ánh mắt họ vẫn ấm áp và đầy tình yêu thương. Tôi lao ra khỏi xe, chạy đến ôm chầm lấy họ. Cha, mẹ. Nước mắt tôi lại tuôn rơi. Lần này là nước mắt của sự đoàn tụ, của niềm hạnh phúc. Cha mẹ tôi cũng ôm chặt lấy tôi, họ khóc nức nở. Con gái của mẹ, con không sao rồi. Mẹ mừng quá. Mẹ tôi nói, giọng bà ấy nghẹn ngào. Cha tôi vỗ nhẹ lưng tôi, đôi mắt ông ấy đỏ hoe. Mừng vì con đã trở về. Mừng vì con đã bình an. Lâm Gia Thành đứng cách đó một chút, nhìn chúng tôi với một nụ cười nhẹ. Anh ấy đã không đến gần, có lẽ vì muốn dành không gian riêng cho gia đình tôi. Tôi quay lại nhìn anh ấy, và anh ấy mỉm cười, một nụ cười đầy sự ấm áp và thấu hiểu. Sau đó, chúng tôi cùng nhau vào nhà. Cha mẹ tôi đã chuẩn bị một bữa ăn thịnh soạn, toàn là những món ăn mà tôi yêu thích. Chúng tôi ngồi ăn cùng nhau, trò chuyện về mọi thứ. Tôi kể cho cha mẹ nghe về việc tôi mất trí nhớ, về Lâm Gia Thành và về việc Trương Ý Nhi đã bị bắt. Cha mẹ tôi lắng nghe một cách chăm chú, ánh mắt họ đầy sự lo lắng và thương xót. Cha tôi nhìn Lâm Gia Thành, ánh mắt ông ấy đầy sự phức tạp. Cảm ơn cậu Lâm Tổng, cảm ơn cậu đã chăm sóc Ngọc Lan và đã tìm ra sự thật. Lâm Gia Thành khẽ cúi đầu. Cha đừng gọi con là Lâm Tổng. Hãy gọi con là Gia Thành. Con đã gây ra quá nhiều đau khổ cho Ngọc Lan. Con sẽ dùng cả cuộc đời này để bù đắp cho cô ấy và để chuộc lỗi với cha mẹ.
Cha tôi nhìn anh ấy, rồi khẽ gật đầu. Ông ấy đã chấp nhận anh ấy. Đêm đó, tôi ngủ lại nhà cha mẹ. Lần đầu tiên sau nhiều năm, tôi được ngủ trong vòng tay của cha mẹ, cảm nhận sự ấm áp và bình yên. Tôi biết rằng, dù tôi vẫn chưa thể nhớ lại hoàn toàn, nhưng tôi đã tìm thấy một phần của chính mình. Tôi đã tìm thấy gia đình, và tôi đã tìm thấy một cơ hội để bắt đầu lại. Trong bóng tối, tôi khẽ mỉm cười. Cuộc đời tôi đã trải qua quá nhiều biến cố, quá nhiều đau khổ. Nhưng tôi tin rằng, sau cơn mưa, trời lại sáng. Và tôi sẽ cùng Lâm Gia Thành, cùng gia đình, bước tiếp trên con đường phía trước, xây dựng một tương lai hạnh phúc, nơi không còn bóng dáng của sự lừa dối hay thù hận. Sau đêm đoàn tụ với cha mẹ, lòng tôi tràn ngập một cảm giác bình yên mà đã lâu lắm rồi tôi không có được. Mặc dù ký ức về 5 năm chung sống với Lâm Gia Thành vẫn chưa trở lại hoàn toàn, nhưng việc hiểu rõ mọi chuyện, từ vụ hiến thận, vụ nổ năm xưa, đến âm mưu của Trương Ý Nhi và Trần Hạo Thiên, đã gỡ bỏ mọi gánh nặng trong lòng tôi. Tôi biết Lâm Gia Thành đã thực sự hối lỗi, và anh ấy đã làm tất cả để chuộc lại lỗi lầm. Tôi quyết định ở lại nhà cha mẹ thêm vài ngày, để tận hưởng trọn vẹn không khí gia đình ấm cúng. Lâm Gia Thành vẫn không rời đi, anh ấy cũng xin phép được ở lại, và cha mẹ tôi đã đồng ý. Anh ấy vẫn giữ vai trò của một người chăm sóc tận tụy, nhưng giờ đây, anh ấy còn là một thành viên của gia đình. Anh ấy trò chuyện với cha tôi về công việc, giúp mẹ tôi làm vườn, và cùng tôi đi dạo quanh làng. Tôi nhìn anh ấy, và tôi thấy một Lâm Gia Thành khác hẳn, một người đàn ông ấm áp, giản dị, và tràn đầy tình cảm. Một buổi chiều, khi hoàng hôn đang buông xuống, nhuộm đỏ cả một góc trời, Lâm Gia Thành dẫn tôi ra cánh đồng lúa xanh mướt phía sau nhà. Gió thổi nhẹ, mang theo mùi hương của lúa chín và đất đai. Khung cảnh thật bình yên và thơ mộng. Chúng tôi đi bộ cạnh nhau, im lặng thưởng thức vẻ đẹp của thiên nhiên. Chợt, Lâm Gia Thành dừng lại, anh ấy quay người lại nhìn tôi, ánh mắt anh ấy lấp lánh dưới ánh hoàng hôn. Ngọc Lan, giọng anh ấy trầm ấm, đầy sự chân thành. Em có cảm thấy hạnh phúc không? Tôi mỉm cười nhẹ. Có, tôi cảm thấy rất hạnh phúc. Cảm ơn anh, vì tất cả. Anh ấy khẽ nắm lấy tay tôi, bàn tay anh ấy ấm áp và vững chãi. Đừng cảm ơn anh mới là người phải cảm ơn em. Em đã cho anh một cơ hội, em đã tha thứ cho anh, em đã cho anh lại cuộc sống. Anh ấy ngừng lại một chút, rồi đột nhiên quỳ xuống, một chiếc hộp nhung đỏ nhỏ xíu xuất hiện trong tay anh ấy. Tôi bàng hoàng nhìn anh ấy, trái tim tôi đập thình thịch. Ngọc Lan, anh ấy nói, ánh mắt anh ấy nhìn thẳng vào tôi, đầy tình yêu và sự chân thành. Anh biết, anh đã gây ra quá nhiều lỗi lầm. Anh đã làm em đau khổ. Anh đã khiến em mất đi ký ức. Nhưng anh hứa, anh sẽ dùng cả cuộc đời này để bù đắp cho em. Anh sẽ yêu em, bảo vệ em, và trân trọng em hơn bất cứ thứ gì trên đời này. Anh ấy mở chiếc hộp nhung ra. Bên trong là một chiếc nhẫn kim cương lấp lánh, đơn giản nhưng tinh xảo. Ngọc Lan, em có đồng ý làm vợ anh một lần nữa không? Giọng anh ấy run rẩy, nhưng đầy sự kiên định. Hãy cho anh cơ hội để làm người chồng tốt của em, người đàn ông mà em xứng đáng có được. Hãy cho anh cơ hội để yêu em, một tình yêu thật sự, không còn bóng dáng của sự hiểu lầm hay thù hận. Em có đồng ý gả cho anh không? Nước mắt tôi trào ra, tôi không thể nói nên lời. Khoảnh khắc này, dưới ánh hoàng hôn rực rỡ, với người đàn ông mà tôi đã từng yêu thầm, đã từng chịu đựng vì anh ấy, và giờ đây anh ấy đang quỳ gối cầu hôn tôi một lần nữa. Mặc dù tôi vẫn chưa thể nhớ lại hoàn toàn, nhưng trái tim tôi mách bảo rằng đây là điều đúng đắn. Tôi cảm nhận được tình yêu chân thành từ anh ấy, và tôi biết đây là cơ hội của tôi để bắt đầu lại một cuộc sống mới, một cuộc sống đầy hạnh phúc. Em đồng ý. Tôi nói, giọng tôi nghẹn ngào trong tiếng nấc. Lâm Gia Thành bật cười trong nước mắt. Anh ấy đeo chiếc nhẫn vào ngón tay tôi, rồi đứng dậy, ôm chặt lấy tôi. Vòng tay anh ấy mạnh mẽ và ấm áp, như một lời hứa sẽ bảo vệ tôi suốt đời. Cảm ơn em Ngọc Lan. Cảm ơn em rất nhiều.
Anh ấy thì thầm vào tai tôi. Chúng tôi đứng đó, ôm nhau dưới ánh hoàng hôn, cảm nhận sự ấm áp của tình yêu đang nảy nở. Tôi biết đây không chỉ là một lời cầu hôn, mà còn là một lời hứa cho một khởi đầu mới, một tương lai tươi sáng hơn. Sau đó, chúng tôi trở về nhà. Cha mẹ tôi đã đứng chờ ở cửa, trên khuôn mặt họ là nụ cười rạng rỡ khi thấy chúng tôi nắm tay nhau và chiếc nhẫn lấp lánh trên ngón tay tôi. Chúc mừng hai đứa, mẹ tôi nói, bà ấy ôm chầm lấy tôi. Mẹ mừng quá, cuối cùng con cũng tìm thấy hạnh phúc của mình. Cha tôi vỗ vai Lâm Gia Thành, hãy chăm sóc con bé thật tốt, Gia Thành. Nó đã chịu khổ quá nhiều rồi. Lâm Gia Thành gật đầu kiên quyết, con sẽ làm vậy, thưa cha, con hứa. Đêm đó, cả gia đình chúng tôi quây quần bên mâm cơm. Bầu không khí tràn ngập tiếng cười và niềm hạnh phúc. Tôi nhìn cha mẹ, nhìn Lâm Gia Thành, và tôi cảm thấy trái tim mình thật sự ấm áp. Tôi đã tìm thấy gia đình của mình, và tôi đã tìm thấy hạnh phúc của mình. Vài tuần sau, chúng tôi quay trở lại biệt thự Lâm gia. Mọi thứ dường như đã thay đổi. Ngôi biệt thự không còn mang lại cảm giác lạnh lẽo hay xa lạ nữa, mà thay vào đó là một sự ấm áp, một cảm giác thuộc về. Lâm Gia Thành vẫn chăm sóc tôi từng ly từng tí, và chúng tôi cùng nhau tạo nên những kỷ niệm mới. Chúng tôi cùng nhau đi dạo trong vườn, cùng nhau nấu ăn, cùng nhau đọc sách và cùng nhau chia sẻ mọi thứ. Anh ấy kiên nhẫn kể cho tôi nghe về những kỷ niệm của chúng tôi trước đây, về những điều mà tôi đã quên. Anh ấy không ép buộc tôi phải nhớ lại, chỉ đơn giản là khơi gợi để tôi có thể tự mình tìm lại những mảnh ghép ký ức đã mất. Dần dần, những mảnh ghép ký ức vụn vặt bắt đầu quay trở lại. Tôi nhớ lại những lần tôi trốn Lâm Gia Thành để đến thư viện, nơi tôi đã lén lút nhìn anh ấy học bài. Tôi nhớ lại những lần tôi bí mật theo dõi anh ấy từ xa, và những rung động đầu đời khi anh ấy vô tình chạm vào tôi. Tôi nhớ lại cảm giác đau đớn khi biết mẹ anh ấy bị bệnh nặng và quyết định hiến thận của mình. Tôi nhớ lại sự cô đơn tột độ trong căn biệt thự rộng lớn và những đêm dài khóc thầm vì sự ghẻ lạnh của anh ấy. Mỗi khi một ký ức quay trở lại, tôi lại kể cho Lâm Gia Thành nghe. Anh ấy lắng nghe một cách chăm chú, ánh mắt anh ấy đầy sự thấu hiểu và xót xa. Anh ấy ôm tôi vào lòng, an ủi tôi, và hứa sẽ không bao giờ để tôi phải chịu đựng điều đó một lần nữa. Một ngày nọ, khi tôi đang ngồi trong vườn, tôi bỗng nhớ lại tất cả những nỗi đau, những niềm vui, và cả tình yêu thầm lặng mà tôi đã dành cho Lâm Gia Thành. Mọi thứ ùa về như một thước phim quay chậm, sống động và rõ ràng. Tôi lao vào phòng làm việc của Lâm Gia Thành. Anh ấy đang ngồi trước máy tính, tập trung làm việc. Lâm Gia Thành, tôi gọi tên anh ấy, giọng tôi run rẩy vì xúc động. Anh ấy ngẩng đầu lên, ánh mắt anh ấy đầy vẻ ngạc nhiên. Có chuyện gì vậy, Ngọc Lan? Tôi chạy đến ôm chầm lấy anh ấy, nước mắt tôi trào ra. Em nhớ rồi, em nhớ tất cả rồi. Anh ấy ôm chặt lấy tôi, bờ vai anh ấy run lên. Thật sao? Em nhớ rồi sao? Tôi gật đầu, vùi mặt vào ngực anh ấy. Em nhớ tất cả. Em nhớ em đã yêu anh từ rất lâu rồi. Em nhớ em đã hiến thận cho mẹ anh. Em nhớ em đã bị anh ghẻ lạnh suốt 5 năm. Em nhớ tất cả những nỗi đau, và em cũng nhớ tất cả tình yêu em đã dành cho anh. Lâm Gia Thành ôm chặt lấy tôi hơn, anh ấy khẽ vuốt ve mái tóc tôi. Anh xin lỗi, Ngọc Lan. Anh xin lỗi vì đã làm em đau khổ đến vậy. Anh xin lỗi vì đã không tin em. Anh xin lỗi vì đã không nhận ra tình yêu của em. Tôi ngẩng đầu lên nhìn anh ấy, đôi mắt tôi đỏ hoe. Anh có yêu em không, Lâm Gia Thành? Anh ấy nhìn thẳng vào mắt tôi, ánh mắt anh ấy tràn ngập tình yêu và sự chân thành. Anh yêu em, Ngọc Lan. Anh yêu em hơn bất cứ thứ gì trên đời này. Anh đã nhận ra điều đó khi anh đứng trước nguy cơ mất em mãi mãi. Anh sẽ dùng cả cuộc đời này để yêu em, bảo vệ em và bù đắp cho em. Tôi mỉm cười trong nước mắt. Cuối cùng, tôi cũng đã tìm thấy hạnh phúc của mình. Một hạnh phúc vẹn tròn, không còn bóng dáng của sự đau khổ hay hiểu lầm.
Vài tháng sau, chúng tôi tổ chức một đám cưới nhỏ, ấm cúng tại biệt thự Lâm gia, với sự góp mặt của cha mẹ tôi, Hà My và một vài người bạn thân thiết. Đám cưới không quá xa hoa, nhưng lại tràn ngập tiếng cười và niềm hạnh phúc. Trong ngày cưới, Lâm Gia Thành nắm chặt tay tôi, ánh mắt anh ấy đầy tình yêu. Anh ấy thì thầm vào tai tôi, cảm ơn em Ngọc Lan. Cảm ơn em vì đã cho anh một cơ hội. Anh hứa, anh sẽ làm em hạnh phúc suốt đời. Tôi mỉm cười, dựa vào vai anh ấy. Tôi biết hành trình của chúng tôi không hề dễ dàng, nhưng chúng tôi đã vượt qua tất cả. Chúng tôi đã cùng nhau chiến thắng những thử thách, những nỗi đau, và cuối cùng đã tìm thấy hạnh phúc đích thực. Cuộc đời tôi, từ một bi kịch, đã biến thành một câu chuyện cổ tích có hậu, nhờ tình yêu và sự tha thứ.